lấy mạng chúng nó, phá hủy thi thể Hạo Thiên Thần Vương, bảo vệ linh cữu Hạo Thiên Thần Vương. Đợi ta hủy thi thể Hạo Thiên Thần Vương của các ngươi xong, sau này Hoa Quốc các ngươi sẽ không còn thần vương kế thừa nữa. Trận chiến lớn thật, ngay cả người của Minh Phủ cũng bị kinh động. Nếu ta không giả ngỏm thì làm sao các ngươi dám tới? Thần Vương đại nhân, tù nhân chiến thần cốc làm phản. Lên. Đầu tên chiến tướng cấp 1, 1 triệu. Mỗi cấp cao hơn lại thêm 1 triệu. Xông lên. Đường Long, dám phản nghịch Hạo Thiên Thần Vương, chẳng lẽ ngươi không sợ thần vương trở về trị tội ngươi sao? Khi Hạo Thiên trở về, thấy chiến thần cốc thành bình địa, còn ta thì cầm 100 triệu đô tiêu giao nơi hải ngoại. Tiền đề là hắn tối nay có thể giữ được mạng nhỏ, thoát khỏi truy sát mới được. Muốn hủy chiến thần cốc, trước hết phải qua cửa ải này của ta. Một tên tép diêu chiến tướng cấp 3 mà thôi, ngươi dám cản ta? Ngươi không biết ta đã trở thành chiến thần cấp 1 rồi sao? Ta khinh. San bằng chiến thần cốc cho ta. Kẻ nào xâm phạm chiến thần cốc, ngỏm. Mạc Thiên Phương, ta không tin ngươi bị 6 tên chiến tướng tấn công mà còn sống được. Ngỏm đi, để ta xử lý các ngươi, lũ mù mắt. Đường Long, ngươi dám phản ta, tiếc là 100 triệu đô. Hoa hồng huyền thủ, bẩm báo thần vương, tù nhân vượt ngục đều đã bắt về. Chiến tướng Huyền Vũ tử trận, hãy chọn người mới tái thiết chiến thần quốc. Chu Tử Hưng, ngươi đẩy ta từ thiên đường. Vân Lộ, khách khứa đều đã đến đông đủ rồi. Ta dù sao cũng đã có hôn ước với Mạc Thiên Phương. Tuy rằng hiện giờ hắn sống ngỏm chưa rõ, lỡ như hắn trở về, ta biết ăn nói thế nào với hắn đây? Tên phế vật này tuyệt đối sẽ không còn mặt mũi quay lại Long Thị nữa. Cho dù hắn có trở về, cùng lắm thì ta lại tiêu diệt hắn một lần nữa thôi. Chẳng lẽ ngươi lại muốn gả cho một tên phế vật còn hơn là gả cho ta sao? Đứng lại, Vân Lộ, ra đây cho ta. Vân Lộ, ta không nhìn nhầm chứ? Đây chẳng phải là tên thiếu gia bị Mạc gia vứt bỏ 5 năm trước đó sao? Sao thế, ngươi đến đây tham dự hôn lễ của ta và Vân Lộ sao? Ta không nhớ là đã mời một tên phế vật như ngươi. Vân Lộ, tại sao lại muốn gả cho hắn? Mạc Thiên Phương, ta đợi ngươi 5 năm rồi. Nếu ta không gả cho Chu công tử, chẳng lẽ ta phải đợi ngươi đến già sao? Mạc đại thiếu gia, ngươi nói xem, ngươi ngỏm ở ngoài là được rồi. Khi chúng ta nhớ ngươi, ít ra cũng có thể nhớ lại dáng vẻ oai phong năm xưa của ngươi. Mau nhìn lại ngươi bây giờ, rồi nhìn lại Mạc gia nhà ngươi xem, ngươi xứng với Vân Lộ sao? Chu Tử Hưng, ta có xứng với Vân Lộ hay không còn chưa đến lượt ngươi lên tiếng. Vân Lộ, bây giờ ta đã trở lại, hy vọng ngươi có thể cho ta một lời giải thích. Mạc Thiên Phương, Vân Đỉnh Thiên, gia chủ Vân gia, ngươi có tư cách gì mà đòi Vân gia chúng ta giải thích? Năm đó ngươi dùng sản nghiệp của Mạc gia liều mạng tranh giành với Chu công tử danh hiệu thiếu gia số 1 Long Thị. Ngay cả Vân gia chúng ta cũng phải gánh chịu tổn thất rất lớn. Chúng ta còn chưa tính sổ với ngươi, bây giờ lập tức cút ra ngoài cho ta.
đừng làm phiền hôn lễ của con gái ta và Chu công tử. Ta trở lại Long Thị chính là để trấn hưng Mạc gia. Chỉ cần ta không đồng ý, hai người bọn họ sẽ không thể kết hôn. Khẩu khí thật ngông cuồng. Ta thật không dám tin những lời này lại từ miệng tên phế vật nói ra. Ngươi cũng nên tìm hiểu xem ở Long Thị này ai dám đắc tội với Chu Tử Hưng ta. Năm đó ta chưa từng nói là ngươi dùng thủ đoạn hèn hạ ám hại ta, ta mới bất đắc không rời khỏi Long Thị. Vân Lộ, ngươi nhìn Chu Tử Hưng, kẻ này tâm đoạn độc ác, khẩu mật phúc kiếm, hắn nhìn chúng ngươi hoàn toàn là nhìn chúng Vân gia sản nghiệp, tuyệt đối không phải chân tâm yêu ngươi. Ngươi cùng hắn sẽ không có được hạnh phúc. Mạc Thiên Phương, ta không cho phép ngươi vu khống Chu công tử. Ngươi biết thúc thúc của Chu công tử hiện tại là địa vị gì không? Thúc thúc của hắn hiện tại là Long Thị thị thủ đại nhân. Hắn làm sao có thể như ngươi nói như vậy? Thằng nhãi danh, mau cút cho ta, chúng ta không hoan nghênh ngươi. Mạc đại thiếu mấy năm nay ở bên ngoài lưu lạc, chịu không ít khổ, vất vả lắm mới trở về Long Thị. Ngươi cứ để hắn nói cho sướng miệng thôi, đúng không? Thế này đi, gói đồ ăn thừa lại, đừng để hắn đói. Chu Tử Hưng, những năm nay ngươi dựa vào thế lực của thúc thúc ngươi làm những chuyện bất pháp, nếu đều phơi bày ra, hai người thúc cháu các ngươi e là đến chỗ khóc cũng không có. Mạc Thiên Phương, ta nể mặt ngươi lắm rồi. Ngươi nếu được voi đòi tiên, không biết xấu hổ thì đừng trách ta không nể tình xưa nghĩa cũ. Cút đi. Mạc Thiên Phương, ta thấy gân tay gân chân ngươi đều mọc lại rồi phải không? Dám ra tay. Được, ta sẽ cho ngươi ôn lại cảnh tượng năm xưa, đến góp vui cho hôn lễ của ta. Một chút náo nhiệt đi. Người đâu? Đánh gãy chân hắn cho ta. Chính là ta đánh gãy chân ngươi, để góp vui cho ta trở về Long Thị. Một chút náo nhiệt đi. Là ai dám ở hôn lễ nhà họ Chu ta đánh người vậy? Chu Trọng Phàm, Long Thị thị thủ, chán sống rồi sao? Thúc thúc, hắn chính là tên bị Mạc gia vứt bỏ ở bên ngoài lưu lạc mấy năm, thế mà không biết ai mới là đại vương Long Thị. Ngươi mau sai người bắt hắn lại, đánh gãy hết xương cốt toàn thân hắn cho ta, để giải mối hận trong lòng ta. Ngươi trẻ tuổi, ngươi chính là tên bị Mạc gia vứt bỏ năm xưa. Bị Mạc gia vứt bỏ. Lão già, ngươi chính là tân nhiệm Long Thị thị thủ. Ngươi trẻ tuổi, hôm nay là ngày đại hỷ của Chu gia ta. Ta không muốn động thủ. Mau quỳ xuống cho cháu ta, khấu đầu 10 cái, sau đó lập tức cút khỏi đây. Ta có thể tha cho ngươi một mạng. Thúc thúc, quá hời cho hắn rồi. Chu công tử, xem như nể mặt ta từng có hôn ước cùng hắn, ngươi bỏ qua đi. Bỏ qua? Hắn tính là cái thá gì? Dám đánh ta? Nếu ngươi còn vương vấn với hắn, dư tình chưa dứt, ngươi cút qua đó cho ta, cùng nhau khấu đầu cho ta. Lộ Lộ, ngươi bây giờ là người của Chu công tử. Mạc gia tên phế vật này chẳng liên quan gì đến ngươi. Ngươi đừng vì hắn mà đắc tội với Chu công tử. Lão phù lại cho ngươi cơ hội cuối cùng, ngươi nên nắm chắc lấy. Lão già, ta cũng cho ngươi một cơ hội cuối cùng. Kêu tên cháu phế vật của ngươi cũng lại đây khấu đầu cho ta 10 cái, ta liền tha cho Chu gia các ngươi. Nếu không một cú điện thoại của ta, cái chức thị trưởng này của ngươi lập tức sẽ hóa thành tù nhân. Hỗn xược. Không biết, kẻ ngạo mạn, bắt hắn lại cho ta, giam vào Thiên Lao Long Thị, cả đời không được thả ra. Chuyện Thiên Lao của chúng ta, Long Tiểu Vân ngục trưởng Thiên Lao, khi nào lại do ngươi quyết định rồi? Long Tiểu Vân, ta là thị trưởng, ngươi chỉ là một ngục trưởng. Ta ra một tên tội phạm, còn cần ngươi đồng ý sao? Người khác sợ cái chức thị trưởng này, nhưng ta, Long Tiểu Vân, không sợ. Thiên Lao chúng ta thuộc hệ thống quân đội, thị chính các ngươi còn quản không tới. Hơn nữa, Mạc tiên sinh không phải người mà ngươi muốn động là có thể động được. Long Tiểu Vân, nếu ngươi đến làm khách thì qua một bên ngồi đi. Chuyện ở đây còn chưa tới lượt ngươi nhúng tay vào. Mạc tiên sinh là cố nhân của Long gia ta, chuyện của huynh ấy ta quản rồi. Mạc tiên sinh, tôi là Long Tiểu Vân của Long gia. Long tiểu thư,
Mấy tên nhãi nhép này ta có thể xử lý. Tên phế vật này tưởng rằng học được ở bên ngoài vài ngày công phu là có thể ngông cuồng sao? Đây là Long thị, không phải nơi ngươi làm càn. Cho dù Long Tiểu Vân bảo vệ ngươi thì đã sao? Cô ta chỉ là một ngục trưởng, cô ta chưa có tư cách nhúng tay vào chuyện của Chu gia. Chuyện của Chu gia các ngươi ta mới lời quản, nhưng bất lợi cho Mạc tiên sinh chính là sỉ nhục 2000 thủ vệ của Thiên Lao ta. Thị chính các ngươi có người, chẳng lẽ Thiên Lao ta lại không có người sao? Mạc tiên sinh, ta quản chắc rồi. Nếu ngươi không mù nên thấy được, chính là tên tiểu tử này hạ thủ đánh cháu ta trước, quấy rối hôn lễ của cháu ta. Cho dù có kiện lên đến trước mặt thủ tướng đại nhân cũng là không có lý. Nếu Long Tiểu Vân ta nói theo lý lẽ thì sẽ không quản lý 8000 tử tù Thiên Lao rồi. Bớt nói nhảm, cứ xông lên đi. Long Tiểu Vân, ngươi còn chưa biết sao? Ta từng được chỉ điểm của Bắc vực chiến thần, hiện nay là thực lực của chiến tướng nhị cấp. Ngươi lấy gì để đấu với ta? Long tiểu thư, chuyện của chính mình tự mình giải quyết, không thể để ngươi rơi vào nguy hiểm. Yên tâm, chỉ là một chiến tướng nhị cấp, ta căn bản không để vào mắt. Long Tiểu Vân, sự nhẫn nại của ta là có giới hạn. Bắt bọn chúng lại cho ta xem ai dám. Thủ tướng đại nhân đến. Thủ tướng Long thị tham kiến thủ tướng đại nhân. Các ngươi đang làm gì vậy? Chu Trọng Phàm, Long Tiểu Vân, các ngươi cũng coi như là nhân vật có máu mặt ở Long thị, sao lại cư xử như đám du côn đầu đường đánh nhau ở đây? Thủ tướng đại nhân, tên Mạc gia này, Mạc Thiên Phương, vô cớ phá hoại hôn lễ của cháu ta. Long Tiểu Vân không hỏi đầu đuôi câu chuyện, cứ nhất định banh vực hắn. Long Tiểu Vân, hắn nói là sự thật, ta không quan tâm hắn nói gì. Ta vẫn là câu nói đó, hôm nay chúng ta bảo vệ chắc Mạc tiên sinh rồi. Xem ra Chu Trọng Phàm nói sự thật rồi. Mạc Thiên Phương, người phá hoại hôn lễ của người khác trước, còn không mau xin lỗi Chu gia. Ta lấy thân phận thủ tướng bảo đảm ngươi bình an rời khỏi Long thị. Ngươi chính là tân nhiệm thủ tướng, chưa tìm hiểu rõ chân tướng sự việc đã vội vàng đưa ra kết luận ngươi là tráng cái ghế thủ tướng của ngươi ngồi quá vững rồi sao? Hỗn xược, chỉ bằng câu nói này của ngươi ta có thể kết án tử hình ngươi. Thủ tướng đại nhân, cho ta một cơ hội để ta tự tay xử lý tên phế vật này. Mạc Thiên Phương, nhận lấy cái ngọc đi. Muốn vô lễ với Mạc tiên sinh thì phải bước qua xác của Long Tiểu Vân. Mạc Thiên Phương, ngươi chỉ biết trốn sau lưng đàn bà thôi sao? Chỉ bằng cái gan của ngươi cũng xứng xuất hiện ở Long thị, cũng xứng tranh Vân Lộ với ta sao? Nếu là ân oán của hai người thì để hai người tự giải quyết là tốt nhất. Long Tiểu Vân còn cố tình gây sự, cũng đủ để ta đến trước mặt Hạo Thiên Thần Vương tố cáo ngươi. Long tiểu thư xin tránh ra, để ta lĩnh giáo thực lực của nhị cấp chiến tướng này. 5 năm trước ngươi cũng nói như vậy, kết quả là gì? Bị ta phế gân tay gân chân, ném xuống cống thối. Bây giờ cũng vậy thôi, ta sẽ đánh ngươi thành một tên phế vật để ngươi nằm bẹp dưới đất, nhìn ta thành thân với Vân Lộ, chán sống. Né cũng khá đấy, xem ra sau khi tay chân ngươi lành lặn, bản năng chạy trốn lại học được kha khá. Yếu quá, ta phải thay Bắc vực dạy dỗ ngươi. Ngươi dám ăn nói ngông cuồng, cùng lên cho ta, lấy mạng hắn, lấy mạng. Ai dám? Không được đánh nhau, các ngươi ngay cả lời ta cũng không nghe sao? Chu tước đại nhân giá lâm, này sao lại đến đây? Hạo Thiên Thần Vương có lệnh, gần đây gián điệp dị quốc hoạt động rầm rộ, các giới Long thị nghiêm cấm nội bộ đấu tranh, kẻ trái lệnh chém. Chu tước đại nhân, đều là tên phế vật Mạc gia này khiêu khích trước, không phải chúng ta muốn tranh chấp.
Bản chiến thần bất kể nguyên nhân thế nào, ở đây tranh đấu chính là bất kính với Hạo Thiên Thần Vương. Chu tước chiến thần, ta từng được Bắc vực chiến thần chỉ điểm. Nói ra thì coi như là sư điệt của ngài. Chính là tên bị Mạc Gia vứt bỏ này dám ức hiếp ta. Hắn đây là bất kính với Bắc vực chiến thần, cũng coi như là bất kính với ngài. Vậy sao? Đồ hỗn xược! Sư phụ ngươi dạy ngươi một thân công phu là để ngươi ức hiếp người khác sao? Thân phận nhị cấp chiến tướng của ngươi từ nay không còn nữa. Nếu Bắc vực không phục, bảo hắn đến tìm ta. Còn dám kết thân với ta, thật sự là không biết chữ hỏng viết như thế nào. Chu tước đại nhân, theo ý ngài, chuyện hôm nay nên xử lý thế nào? Hoa quốc không có luật pháp sao? Chuyện này còn cần ta phải nhọc lòng sao? Chức thủ tướng của ngươi thật sự không muốn ngồi nữa sao? Mạc Thiên Phương tự ý xông vào hôn lễ, tình có thể tha thứ. Hôn ước Mạc Gia và Vân Gia bất đắc dĩ phải hủy bỏ. Thủ tướng đại nhân, chẳng lẽ cứ thế mà thả Mạc Thiên Phương sao? Ta đã nói tình có thể tha thứ, chẳng lẽ ngươi không hiểu ý ta sao? Ta không phục. Chu tước đại nhân, ngươi rõ ràng là thiên vị Long Tiểu Vân, thiên vị Mạc Thiên Phương. Ngươi, ta muốn đến chỗ Hạo Thiên Thần Vương tố cáo ngươi. Ta chính là thiên vị, ngươi làm được gì ta? Ngươi muốn động thủ với ta sao? Long Tiểu Vân là người trong hệ thống quân đội của ta, cho dù cô ta có sai cũng không đến lượt các ngươi chỉ trích. Long Tiểu Vân, lập tức quay về Thiên Lao, trở về cương vị của ngươi. Chuyện của ngươi ta sẽ tính sổ sau. Vâng. Mạc tiên sinh, chúng ta đi thôi, ta còn có việc cần xử lý. Vân Lộ, ta hỏi nàng lần cuối, nàng có thật sự muốn hủy hôn ước với ta và đến với Chu Tử Hưng không? Ta, Chu Trọng Phàm, cháu trai của ngươi dám cướp đoạt vị hôn thê của người khác. Thủ tướng đại nhân, không phải như ngài nghĩ đâu. Thủ tướng đại nhân, chúng ta đều tưởng Mạc Thiên Phương đã ngỏm. Câm miệng. Mạc Thiên Phương đã trở về rồi. Hôn ước giữa Mạc Gia và Vân Gia đương nhiên vẫn còn hiệu lực. Chu Tử Hưng, mau xin lỗi Mạc tiên sinh. Mạc thiếu, xin lỗi. Vân Lộ, lần này ta trở về, ta sẽ không để nàng thất vọng. Biết trước có thể trở về Long Thị, năm đó ta nên lấy mạng hắn. Tên khốn kiếp, ngươi dám bảo ta xin lỗi tên phế vật đó? Chu Tử Hưng, ta là thủ tướng Hoa Quốc, không phải hạ nhân nhà họ Chu các ngươi. Ngươi nói chuyện tôn trọng một chút cho ta. Nếu không phải nhà họ Chu chúng ta bỏ tiền nâng đỡ ngươi, ngươi làm được thủ tướng sao? Ngay cả một chiến sĩ cấp 1 cũng không xử lý được. Tiền của ta đem cho cờ họ ăn rồi. Câm miệng. Thủ tướng đại nhân, chúng ta đều là người cùng thuyền, đừng nói những lời tức giận đó nữa. Điều tra đến đâu rồi? Chủ tước chiến thần đó chỉ là tình cờ đi ngang qua Long Thị, trùng hợp gặp phải mà thôi. Ta đã nói rồi mà. Hắn, một tên phế vật Mạc Gia, lại có người cấp bậc chiến thần chống lưng. Nếu đã vậy, ta có thể yên tâm đối phó với hắn rồi. Chỉ cần ngươi không động đến người của quân đội, Long Thị muốn làm gì thì làm. Mạc Thiên Phương, ngươi dám làm nhục ta như vậy, ngươi cứ chờ ngỏm đi. Mạc Thiên Phương, ngươi vừa về Long Thị liền đi đắc tội Chu thị thủ, ngươi còn thấy gây phiền phức chưa đủ nhiều sao? Vân bá phụ, ta lần này trở về là để bàn bạc chuyện hôn sự với Vân Lộ, không phải đến để nghe ngươi giáo huấn. Ngươi còn mặt mũi mà nói. Ngươi bây giờ hoàn toàn không xứng với con gái ta. Mạc Thiên Phương, ngươi cũng không soi gương
Vân Tuyết, đại tiểu thư Vân gia. Xem bản thân bây giờ ra cái thể thống gì. Hoa quốc ta lấy võ lập quốc, người bây giờ ngay cả sơ cấp chiến thần cũng không bằng. Người ta là Chu công tử, đã sớm là tam cấp chiến thần. Ngươi chỉ xứng làm con cờ hó của Chu công tử. Chu Tử Hưng hắn căn bản không phải thứ tốt lành gì. Vân Lộ ở cùng hắn có thể hạnh phúc sao? Còn mặt mũi nói người khác. Nhìn lại bản thân ngươi xem, đã bị đuổi khỏi Mạc gia rồi. Một con cờ hó mất nhà, lấy gì cho Vân Lộ hạnh phúc? Mạc Thiên Phương, nếu ngươi còn là một thằng đàn ông thì nên chủ động chấm dứt hôn ước với muội muội ta, chứ không phải dựa vào hôn ước này. Ở Vân gia ta là một tên phế vật, còn không bằng con cờ hó ở rể. Tỷ tỷ, muội không cho tỷ nói huynh ấy như vậy. Ba, Mạc gia từng có ơn với Vân gia chúng ta, bây giờ huynh ấy đã trở về, chúng ta đương nhiên phải tuân thủ hôn ước. Ngươi ngốc sao? Nếu lúc ở tiệc cưới ngươi cứng rắn một chút thì còn nhiều chuyện phiền phức thế này sao? Lão gia, mấy đối tác hợp tác của chúng ta vừa đồng loạt tuyên bố hủy bỏ hợp tác với chúng ta. Mạc Thiên Phương, ngươi là đồ sao chổi, không phải chỉ là vài đối tác sao? Chút tổn thất nhỏ, qua vài ngày ta kiếm lại cho các ngươi không phải được rồi sao? Chỉ bằng ngươi ngay cả sản nghiệp Mạc gia cũng không giữ được, ngươi lấy gì kiếm tiền cho Vân gia? Muội thấy chưa? Mấy nhà hợp tác đó đều là vì quan hệ giữa Chu công tử và ngươi mới hợp tác với chúng ta. Tên phế vật Mạc gia này xuất hiện, hắn chỉ khiến Vân gia chúng ta từ nhất lưu gia tộc Long thị tụt xuống tam lưu gia tộc thôi. Dựa vào việc bán con gái mình, số tiền đổi được, mọi người cũng yên tâm dùng rồi. Ngươi, Thiên Phương, ta không cho phép ngươi nói Vân gia như vậy. Nếu lúc trước không phải ngươi đột nhiên sống ngỏng không rõ, chúng ta và Chu gia cũng sẽ không phát triển đến mức độ như bây giờ. Muội, Chu công tử đối với muội tình cảm sâu đậm, muội đi xin hắn, dù cho là làm thiếp cho hắn, cũng phải bảo vệ sản nghiệp của Vân gia chúng ta. Nếu không Vân gia ở Long thị e rằng địa vị khó giữ được. Ngươi dám đánh ta, đánh chính là ngươi. Ta nói cho ngươi biết, chỉ cần ta còn ở đây, ta sẽ không thể nào để bất kỳ kẻ nào sỉ nhục người của ta. Cha thấy chưa? Hắn một thân phế vật ở rể, không có đồng nào, hắn lại dám đánh ta. Đồ hỗn xược, ta không quản ngươi ở bên ngoài là địa vị gì, ở Vân gia ngươi chính là kẻ ở rể. Ở đây không có phần ngươi ngông cuồng. Quản gia, tìm người lôi hắn ra ngoài cho ta. Xử theo gia pháp. Vâng. Thiên Phương, còn không mau xin lỗi tỷ tỷ ta. Chẳng lẽ thật sự muốn bị xử theo gia pháp sao? Chỉ với câu nói vừa rồi của hắn, coi như đã hời cho hắn rồi. Điên rồi. Cha, trời muốn sập rồi. Thiên Phương, có bản lĩnh thì đánh cả lão tử luôn đi. Người ta bảo ngươi gọi đâu? Lão gia, Thiên Lao Điển ngục trưởng Long Tiểu Vân đến thăm. Vân gia chúng ta và Thiên Lao xưa nay không qua lại. Long Tiểu Vân đến làm gì? Đến xem trò cười của Vân gia ta sao? Vân gia gia chủ nóng giận như vậy là không hoan nghênh Long Tiểu Vân ta sao? Ngươi nói đúng rồi đấy, Vân gia chúng ta chính là không hoan nghênh ngươi. Vừa rồi ta ở cửa nghe thấy cái gì mà đánh với lấy mạng, là chuyện gì vậy? Long Tiểu Vân, đây là Vân gia, không phải Thiên Lao của các ngươi. Chuyện nhà Vân gia chúng ta còn chưa đến lượt ngươi chỉ tay múa chân. Vân gia các ngươi chính là đối đãi với khách hàng như vậy sao? Ý gì? Ta và Mạc tiên sinh là chỗ quen biết cũ, hắn trở về Long thị, ta tự nhiên phải tặng một phần quà. Thiên Lao chúng ta có một mảnh đất cần được khai phá, không biết Mạc tiên sinh có hứng thú không? Hắn là một kẻ bị đuổi ra khỏi nhà, có năng lực nhận đất khai phá dự án sao? Vậy sao? Vậy thì tiếc quá. Dự án đó ta chỉ có thể tặng cho người khác. Long tiểu thư, xin chờ một chút, bàn bạc lại. Em rể, ngươi đang gọi ta sao? Ta không phải vừa mới bị cái miệng của ngươi lắm lời bỡn cợt sao? Muội, hắn rất nghe lời muội. Muội nói một câu đi. Thiên Phương, vừa rồi thái độ của cha và tỷ tỷ quả thực có chút quá khích. Có thể giúp nói với Long tiểu thư một câu, dự án này giao cho Vân gia chúng ta làm được không? Long tiểu thư, dù thế nào đi nữa, ta cũng là con rể của Vân gia, đừng để miếng ngon rơi vào tay kẻ khác. Ngươi xem,
Cũng tốt. Dù sao ta đã phá đám hôn lễ của Vân Lộ cô nương với Chu Tử Hưng, cũng coi như là ta bồi thường cho Vân gia các ngươi. Hy vọng các ngươi có thể nắm bắt cơ hội này. Đúng rồi, Kim Duyệt Nhi công chúa tối nay sẽ tổ chức yến tiệc. Hy vọng Mạc tiên sinh đến dự đúng giờ. The film was translated and narrated by M Media. Cha, Thiên Phương vừa mới về Long Thị. Tối nay ta dẫn hắn đi ra ngoài xem thử. Muội đang nói gì vậy? Hắn chỉ là một tên phế vật ở rể. Muội thật sự muốn dẫn hắn ra ngoài, làm mất mặt Vân gia chúng ta sao? Này, vừa rồi còn giúp nhà các ngươi nhận một đơn hàng lớn đấy. Ngươi không nghe thấy Long tiểu thư nói sao? Đây là cô ta bồi thường cho Vân gia chúng ta. Ngươi chỉ bất quá là cái cớ để người ta bồi thường cho nhà chúng ta thôi. Thật không biết đám người các ngươi đang nghĩ cái gì trong đầu nữa. Kim Duyệt Nhi công chúa là tỷ muội kết nghĩa của ta, nàng ấy nhất định sẽ không chê bai Thiên Phương đâu. Cha, Thiên Phương cũng là người của Vân gia chúng ta, không thể cứ mãi nuôi ở nhà mà không làm gì chứ. Nuôi một tên ở rể cũng chẳng tốn bao nhiêu tiền, không thể để hắn ra ngoài gây họa cho Vân gia chúng ta. Thiên Phương nhất định sẽ không làm vậy. Thiên Phương, người nói đúng không? Nể mặt muội, ta đồng ý. Vân Lộ, người cũng không xem đây là nơi nào. Một tên phế vật như hắn cũng xứng xuất hiện ở đây sao? Chu Tử Hưng, lần trước bị đánh vẫn chưa khiến người nhớ đời sao? Lần trước nếu không phải Chu Tước Chiến Thần vừa đúng lúc đi ngang qua, người nghĩ người còn sống đến bây giờ sao? Ta đã nói rồi, khi ta quay về Long Thị chính là ngày tàn của ngươi. Ngươi láo xược Mạc Thiên Phương, Chu công tử là thần đồ của Bắc vực Chiến Thần, chẳng ai dám đối xử với hắn như vậy. Tiểu Tề, hắn bây giờ cũng chỉ còn mỗi cái miệng thôi. Nghĩ lại 5 năm trước, Mạc đại thiếu chúng ta từng khổ sở van xin đó, cầu xin ta đừng thôn tính nhà họ Mạc bọn họ, cầu xin ta tha cho hắn một con đường sống đó. Nghĩ đến bộ dạng đó của Mạc thiếu gia chúng ta, ta liền mềm lòng. Nhưng nay Chu Tước Chiến Thần không có ở đây, ta xem ai còn có thể bảo vệ ngươi. Chu công tử, tất cả đều là lỗi của ta, cầu xin ngài tha cho hắn đi. Ta đã biết, ngươi chính là một tên phế vật chỉ biết trốn sau lưng nữ nhân, lấy mạng ngươi còn ngại bẩn tay ta. Như vậy đi, ngươi quỳ xuống đất cầu xin ta, ta động lòng trắc ẩn, nể mặt Vân Lộ, ta sẽ tha cho ngươi, để ngươi sống thêm vài năm. Chu công tử, quả nhiên là công tử đệ nhất thành phố này, tâm thật rộng lượng. Ta đã nói rồi, không muốn ngươi cầu xin hắn. Mạc Thiên Phương, Chu công tử bảo ngươi quỳ xuống, ngươi không nghe thấy sao? Khi ta đang nói, ngươi kêu la cái gì? Mạc Thiên Phương, ở đây là nơi ngoại giao, ngươi lại cuồng vọng như vậy, ngay cả Chu Tước Chiến Thần cũng không bảo vệ được ngươi. Hôm nay đến đây đều là các nhân vật nổi tiếng của Long Thị. Yến tiệc của Kim Duyệt Nhi công chúa, ta nói cho ngươi biết, ta không so đo với tên phế vật như ngươi. Ngươi chỉ cần quỳ xuống, dập đầu 3 cái, ta sẽ coi như chuyện này chưa từng xảy ra. Gần được rồi, ngươi nói ngược rồi. Hay là đầu ngươi quỳ xuống, dập đầu cho ta một cái, ta còn có thể tha cho ngươi khỏi ngỏm. Thiên Phương, ngươi mau thả người ra. Chu công tử, Thiên Phương lang bạt bên ngoài 5 năm, đầu óc hắn ta vẫn luôn có chút không được nhanh nhạy, mong ngài đại nhân đại lượng, không chấp nhận với hắn. Thiên Phương, mau xin lỗi Chu công tử. Kim Duyệt Nhi ca quốc công chúa. Chu công tử, Vân Lộ tỷ tỷ, hai người đang làm gì ở đây? Đây là yến tiệc ta tổ chức, hai người ở đây cãi nhau ầm ĩ, cũng quá không nể mặt ta rồi. Duyệt Nhi công chúa, tôi chính là vì nể mặt cô nên mới phải đuổi tên phế vật này ra ngoài. Hắn không phải là người năm đó không biết tự lượng sức cạnh tranh với người vị trí công tử đệ nhất Long Thị, Mạc Thiên Phương, nhà họ Mạc sao? Không phải nói hắn ngỏm ở bên ngoài rồi sao? Duyệt Nhi công chúa, tên này lang thang bên ngoài mấy năm, sức sống này
còn dai hơn rán nữa. The film was translated and narrated by M Media. Mạc Thiên Phương, Vân Lộ là chị kết nghĩa của ta. Chuyện hôn nhân đại sự của cô ta tất nhiên phải quản. Ngươi không xứng với cô ta. Công chúa, mời đi lối này, đừng chấp nhặt với tên rác rưởi này. Làm chi? Lấy mạng Kim Duyệt Nhi, hai nước bọn họ nhất định sẽ khai chiến. Đây là ngươi tự chuốc lấy khổ, đừng trách ta không bảo vệ ngươi. Mau rời khỏi đây. Dám vô lễ với ta, Mạc Thiên Phương, ngươi là cái thá gì? Ngươi dám đụng vào thân thể công chúa? Chu Tử Hưng, công tác an ninh của yến tiệc là do ngươi phụ trách. Là một tên rác rưởi. Hai người các ngươi còn không mau quỳ xuống cầu xin, chờ ta ra tay sao? Ta là khách, được Hoa Quốc các ngươi mời đến, chẳng lẽ các ngươi lại đối đãi với khách của mình như vậy sao? Người đâu? Tống cổ tên rác rưởi này ra ngoài. Thiên Phương, ngươi điên rồi sao? Còn không mau xin lỗi Duyệt Nhi muội muội, không phải ta không nể mặt ngươi. Kẻ như hắn căn bản không xứng xuất hiện ở nơi này. Nếu hôm nay ta không ra tay, ngươi ngỏm như thế nào cũng không biết đâu. Ngươi láo sự, đừng nghe hắn nói bậy. Hắn đang đánh lạc hướng. Công chúa điện hạ, đi thôi. Chu công tử, cứu ta. Mau, cứu công chúa điện hạ. Nhanh. Bây giờ mới nhận ra. Muộn rồi. Dám ở địa phận Hoa Quốc ta hành hung, chán sống. Đa tạ yến tiệc của công chúa điện hạ. Nếu không, chúng ta thật sự khó mà tiếp cận ngươi. Ngươi ngỏm rồi. Hai nước các ngươi nhất định sẽ giao chiến. Ta đến bảo vệ công chúa. Tề thiếu vậy mà, dễ dàng lấy mạng thích khách, thật sự là thâm tàng bất lộ. Đúng vậy. Biết thích khách này khả ái như vậy, ta đã tự mình ra tay rồi. Còn chờ gì nữa, kéo ra ngoài. Khoan đã. Mọi người, an ninh của ta nghiêm ngặt như vậy, sao có thể có thích khách trà trộn vào được? Nhất định là tên bị Mạc gia vứt bỏ này vì muốn lấy lòng Duyệt Nhi công chúa mà dùng khổ nhục kế. Sao lại có thích khách yếu ớt như vậy chứ, đúng không? Người chắc chắn là cùng một bọn với thích khách. Ta bắt người lại, tra hỏi sẽ rõ. Phải đó, an ninh nghiêm ngặt như vậy, sao có thể có thích khách? Đúng vậy, xem ra đúng là tên bị Mạc gia vứt bỏ cố ý vu oan cho Chu công tử. Mạc Thiên Phương, ngươi là chịu trói đây, hay là để ta đánh gãy chân ngươi, bắt ngươi lại lần nữa? Dừng tay. Bọn họ có phải thích khách thật không? Bản công chúa tự có chừng mực. Công chúa, đừng để tên phế vật này lừa gạt người. Chu công tử, việc của bản công chúa từ bao giờ đến lượt ngươi quản? Mạc Thiên Phương, ta cho ngươi một cơ hội, ngươi hãy giải thích. Ta không cần thiết phải giải thích với bất kỳ ai. Nếu công chúa muốn biết thì cứ đi hỏi Chu đại thiếu gia. An ninh ở đây không phải do hắn phụ trách sao? Chuyện này còn cần giải thích sao? Ngươi rõ ràng là vì muốn được thăng tiến, vì muốn lấy lòng Duyệt Nhi công chúa mà bày ra khổ nhục kế này. An ninh của ta nghiêm ngặt như vậy, không thể nào có người ngoài trà trộn vào được. Hai thích khách này ngụy trang hoàn hảo như vậy, ngươi làm sao phát hiện ra? Ngươi nói đi, mắt ngươi mù sao? Mắt ta không mù. Duyệt Nhi muội muội, ngươi không tin hắn, còn không tin ta sao? Chúng ta là chị em kết nghĩa mà. Vân Lộ, ngươi vẫn chưa biết con người hắn sao? Tên phế vật này ngay từ đầu đã lợi dụng phụ nữ, hoặc là trốn sau lưng ngươi. Ngươi thử nghĩ xem, từ khi hắn trở về Long Thị, lần nào mà không phải ngươi giúp hắn, đúng không? Ta hiểu rồi. Mạc đại thiếu gia chúng ta 5 năm nay là chuyên đi học cách làm vừa lòng phụ nữ sao, phải không? Thiên Phương, ngươi nói với bọn họ đi, 5 năm này ngươi đã làm gì? Bí mật này của ta không thể nói. Ta thấy ngươi là không dám nói thì đúng hơn. Vân Lộ, hắn nắm được điểm yếu, ngươi sẽ tuân thủ hôn ước,
cho nên mới phá hỏng hôn lễ của chúng ta. Còn chuyện ở Thiên Lao nữa, Long Tiểu Vân chính là được tên phế vật này hầu hạ đến mức thoải mái rồi chứ gì. Chu Tử Hưng, ngươi muốn ngỏm? Xem nào, bị ta nói trúng rồi chứ gì. Long Đại Điển ngục trưởng chúng ta kích động như vậy, đứng ra bênh vực tên phế vật này. Mạc tiên sinh thân phận tôn quý, sao có thể so sánh với loại công tử bột như ngươi được? Được lắm, hắn thân phận tôn quý, ngươi nói thử xem, hắn ta tôn quý ở chỗ nào? Ngươi không xứng biết. Ta đã sớm nghe nói Long Đại Điển ngục trưởng chúng ta với tù nhân trong Thiên Lao có gian tình mờ ám. Xem ra Mạc Thiên Phương 5 năm nay cũng là ở trên giường của Long Đại Điển ngục trưởng mà sống qua ngày phải không? Thảo nào Long tiểu thư thà đắc tội với Chu gia chúng ta cũng muốn bảo vệ hắn. Long tiểu thư, chuyện ở đây để ta xử lý, ngươi không cần lo. Vâng, theo lời Mạc tiên sinh. Thiên Phương, ngươi và Long tiểu thư rốt cuộc có quan hệ gì? Sau này ngươi sẽ biết. Kim Duyệt Nhi, ta đã nói rồi, ta sẽ không giải thích chân tướng sự việc ở đây cho bất kỳ ai, tự ngươi phán đoán đi. Chư vị, chuyện hôm nay đến đây là kết thúc. Nếu ai còn cho ta biết có người dám nói lung tung sau lưng ta thì đừng trách ta không khách khí. Có Long Đại Điển ngục trưởng làm chỗ dựa, giọng điệu này thật khác biệt. Xem ra về nhà vẫn phải hầu hạ cho tốt. Ngươi, trước khi ta công khai thân phận, hai người các ngươi cứ hưởng thụ những giây phút cuối cùng đi. Chúng ta đi. Người đàn ông này cũng thú vị đấy. Lẽ nào không có ai quản khách sạn Vân gia các người đầu độc người khác? Không ai quản, lão tử đây muốn đặt tiệc. Đập cho ta. Dừng tay. The film was translated and narrated by M Media. Ngươi chán sống sao? Thiên Phương, buông tay. Coi như người mạng lớn. Thiên Phương, sao ngươi có thể như vậy? Chúng ta buôn bán làm ăn, phải hòa khí sinh tài. Vị tiên sinh này, thật sự xin lỗi. Vừa rồi hắn quá kích động. Xin lỗi, nếu có tác dụng, huynh đệ của ta còn có thể sống trở về sao? Hiện tại vị khách này có phải bởi vì món ăn của chúng ta mà trúng độc vẫn chưa thể hoàn toàn xác định. Ý ngươi là ta cố ý hại huynh đệ ta để vu oan ngươi sao? Biết ta là ai không? Nhị đương gia của Thanh Long hội. Chỉ bằng câu nói vừa rồi đó, ta có thể khiến khách sạn của các ngươi lập tức đóng cửa. Vậy nếu là ngộ độc thực phẩm, tại sao không lập tức đưa đi bệnh viện? Ngươi hỏi ta, ta còn muốn hỏi các ngươi, khách sạn các ngươi rốt cuộc làm cái thứ gì? Chưa đến 1 phút, ngươi đã tắt thở. Vậy bây giờ ngươi muốn làm thế nào? Chuyển nhượng vô điều kiện Vân gia khách sạn cho Thanh Long hội chúng ta sẽ không truy cứu nữa. Đại đương gia của Thanh Long hội là Kiều Thiên Long sao? Ngươi là thứ gì? Ngươi dám trực tiếp gọi tên đại đương gia của chúng ta? Ngươi phải nói với Kiều Thiên Long, chuyện này Vân gia 1 đồng cũng không đưa. Hắn nếu không phục, cứ bảo hắn tới tìm Mạc Thiên Phương ta. Xem ra ngươi là không biết điều rồi. Cho hắn xem. Vừa rồi ta đã ghi hình tất cả lại rồi. Ta cho các ngươi 24 giờ. Nếu không đồng ý yêu cầu của ta sẽ đem nó phát tán ra ngoài. Đến lúc đó sẽ không chỉ một khách sạn đâu, cả Vân thị tập đoàn của các ngươi cũng sẽ tiêu đời. Chúng ta đi. Muội muội,
Ta đã sớm nói rồi, đừng mang cái tên phế vật này tới, muội cứ nhất quyết mang hắn tới. Bây giờ thì hay rồi, sự việc càng thêm rắc rối. Cha nói đúng, ngươi chính là tai tinh của Vân gia ta. Tỷ tỷ, mau liên hệ tất cả các mối quan hệ hắc đạo của Vân gia ở Long Thành, mau chóng dàn xếp chuyện này. Đi mau. Thiên Phương, ngươi ở bên ngoài học được những thứ gì vậy? Ngươi thật sự làm ta quá thất vọng. Yên tâm đi, không sao đâu. Làm sao ta có thể tin tưởng ngươi? Chuyện này ngươi không cần quản, ta sẽ xử lý tốt. Mạc Thiếu, ngươi ở đây sao? Khiến ta phải tìm một hồi. Làm sao vậy? Sao thế Mạc Thiếu? Chọc giận Vân Lộ tỷ tỷ ta rồi sao? Trước khi sự việc kết thúc, ngươi cứ ở nhà, không được đi đâu cả. Duyệt Nhi muội muội, ta còn có việc bận, ta không thể tiếp muội được nữa. Lộ Lộ. Quả nhiên anh hùng, khó qua ải mỹ nhân. Lần trước còn oai phong lẫm liệt, bị Vân Lộ tỷ tỷ ta dạy dỗ một trận, giống như cún con, không nói được gì nữa rồi. Liên quan gì đến ngươi? Ngươi tìm ta làm gì? Đương nhiên là đến cảm tạ ân nhân cứu mạng của ta rồi. Tìm nhầm người rồi. Ân nhân cứu mạng của ngươi không phải là Tề Tạ Long, Tề đại thiếu sao? Ta đâu có mù. Ai cứu ta? Ta tự biết. Ngươi biết cái gì? Đương nhiên là Tề Tạ Long, tên phế vật đó căn bản không có năng lực cứu ta. Người cứu ta trước là người khác. Duyệt Nhi công chúa, người không cần phải vội vang đội mũ ân nhân cứu mạng lên đầu ta như vậy. Ta còn có việc, ta đi trước. Kim Duyệt Nhi ta ân oán phân minh. Mạc Thiên Phương, ngươi trốn không thoát đâu. Các vị thúc bá, người của Thanh Long hội rõ ràng là đang tống tiền. Sao các vị không thể vì cháu gái nói một câu công bằng chứ? Cháu gái Thanh Long hội mấy năm nay thế lực rất lớn, đúng là hoàng đế ngầm của Long thị. Ai dám chọc vào bọn họ chứ? Công đạo tự tại nhân tâm. Danh tiếng của khách sạn chúng ta Vân gia cũng là nhiều năm tích lũy mà có. Ta không tin không có ai có thể chủ trì công đạo. Ta xem ai dám. Ta còn tưởng là ai, hóa ra là mấy lão già các ngươi. Hôm nay vừa hay anh em chúng ta đều ở đây, có thể giúp ta chủ trì công đạo. Vân tiểu thư, chuyện của Vân gia khách sạn giải quyết thế nào rồi? Vân gia khách sạn chúng ta tuyệt đối sẽ không xảy ra bất kỳ vấn đề gì, sẽ không xảy ra vấn đề gì. Nhưng mà nhân chứng vật chứng đều có đủ. Sao giờ lại không muốn đưa nữa rồi? Được thôi, ta còn có một cách giải quyết khác. Cách gì? Ngươi ngủ với ta một đêm. Chu nhị đương gia, ai nấy đều là nhân vật có máu mặt. Ta cho phép ngươi lên tiếng sao? Kẻ nào còn dám ho he, lão tử cắt lưỡi hắn. Tiểu mỹ nữ, hai lựa chọn này, ngươi chọn cái nào? Lão tử chọn đánh ngươi một trận. Ta cứ tưởng là ai, thì ra là tên phế vật Mạc gia, rể Vân gia. Sao nào, muốn đánh ta sao? E rằng đây không chỉ là chuyện của một tiểu quán. Nào, chụp hình. Ta đã bảo ngươi đừng đến rồi mà, sao ngươi lại chạy đến đây? Mau nghe lời vợ ngươi, mau mau về nhà đi. Nếu không, lát nữa ta và vợ ngươi ân ái mặn nồng, ngươi không chịu nổi đâu. La Chí Thông, ngươi là đến ngỏm cũng không biết mình ngỏm như thế nào. Ngỏm. Ta chỉ biết lát nữa ta với vợ ngươi sẽ được thăng hoa. Vân Lộ muội muội, bây giờ rằng không chỉ là chuyện của một tiểu quán nữa rồi. Thiên Phương, hay là ngươi đi trước đi, đừng để chuyện rắc rối càng thêm rối ren. Ta đến đây chỉ là để nói hai câu, nói xong ta sẽ đi. Nói, để hắn nói cho ta nghe. Chư vị tiền bối, trong Đại Lao Long thị chúng ta có tiền lệ thả tử tù không, tử tù thiên lao đều là hạng người tội ác tại trời, không thể nào.
Thanh Long hội có phải có huynh đệ nào là tử tù thiên lao không? Tên ở rể đáng ghét nhà ngươi đang nói bậy bạ gì thế? Tử tù hay không thì có liên quan gì đến chuyện này? Thiên Phương, ý ngươi là người mất hôm nay là tử tù thiên lao. Mỗi tử tù thiên lao trên cổ tay đều có một mã số xăm, có phải hay không? Đem thi thể lên đây, chúng ta xem thử là biết ngay. Thi thể lão tử đã thiêu rồi. Chẳng lẽ ngươi muốn lão tử từ đống tro cốt tìm mã số xăm cho ngươi sao? Là Trí Thông vẫn chưa kiểm nghiệm thi thể, vẫn chưa điều tra rõ nguyên nhân, sao ngươi có thể hủy vật chứng? Đó là phong tục quê nhà của huynh đệ đó, ta biết làm thế nào. Hôm nay nói nhảm đã đủ rồi. Để Vân gia ngươi chọn là để mặt Vân gia các ngươi. Người đâu? Bắt lại cho ta xem thử ai dám. Ta đã biết từ lâu rồi, ngươi chắc chắn sẽ không làm theo. Vì vậy ta đã chuẩn bị từ trước. Người đâu? Mang con đàn bà đi cho ta. Gân tay gân chân của thằng đàn ông cắt đứt cho ta. Dừng tay. Dừng tay. Mạc Thiên Phương là ân nhân cứu mạng của ta. Ta xem thử ai dám. Ngươi, một công chúa nước láng giềng, chạy đến quản chuyện của Hoa Quốc ta. Việc này có phải quản quá rộng rồi hay không? Nếu ta lấy danh nghĩa Hoàng thất Ga Quốc đầu tư vào khách sạn này thì sao? Có phải là có thể quản rồi không? Muội muội Duyệt Nhi, cảm ơn muội. Người nhà đừng khách sáo. Như vậy, sự việc liên quan đến ngoại giao hai nước tuyệt đối không thể. Không thể. Công chúa Kim Duyệt Nhi, ta còn tưởng rằng ngươi đã là cổ đông ở đây rồi, làm ta giật mình. May mà ngươi vẫn chưa phải. Còn đứng ngây ra đó làm gì? Lên. Lợi hại như vậy, cản được đạn sao? Khách sạn này chúng ta không cần nữa, chúng ta cho ngươi. Muốn sống thì cút hết cho ta. Là Trí Thông, nếu bây giờ ngươi quay đầu lại thì vẫn còn kịp. Đã không còn kịp nữa rồi. Gọi một cuộc điện thoại được không? Tôi đang ở đại sảnh tiệc Long Thị. Ngươi bây giờ đến đây. Alo, đại ca. Tôi đang ở bên ngoài, có chút việc nhỏ. Sao ngươi biết tôi đang ở tòa nhà Long Thị? Được rồi, biết rồi. Tên khốn kiếp nào, nói cho hắn biết. Thành Long hội sao lại đến đây? Đại ca, là chuyện gì vậy? Đại ca, khách sạn nhà họ Vân bọn họ thức ăn không sạch sẽ, làm hại một huynh đệ của chúng ta, ngộ độc thực phẩm mà mất. Tôi đến tìm bọn họ nói lý. Không ngờ bọn họ lại ức hiếp người. Đại ca, ngươi nhìn mặt ta này, chính là bị bọn họ đánh đấy. Đồ hỗn láo. Đại ca, ngươi không thể để một người đàn bà và một tên ăn hại ở rể ức hiếp trên đầu Thanh Long hội chúng ta. Thần Vương đại nhân, ta đã thắng rồi. Chân ngươi đã gãy, cho dù nối lại được, công lực cũng khó mà tăng tiến. Đông Tây Nam Bắc tứ đại chiến khu, ngươi không thể đến nữa. Đại nhân, ta vẫn có thể tiếp tục chiến đấu. Có một nhiệm vụ càng quan trọng hơn, tương đối thích hợp, xin Thần Vương chỉ thị. Đến Long Thị, thống nhất Hắc đạo Long Thị. Thiên Long nhất định không phụ lòng. Thần Vương giao phó. Hãy nhớ, mọi thứ ở Chiến Thần Cốc đều là tuyệt mật, bao gồm cả thân phận của ta. Vâng. Quỳ xuống. Khiến ngài kinh hãi rồi. Hắn đang nói ai vậy? Chắc là đang nói người đấy. Không phải, ta với Thiên Phương. Không sao, dù sao ta cũng không bị thương gì. Không cần hành đại lễ như vậy. Lão đại, bọn chúng là cái thá gì mà cũng xứng để ngài hạ mình như vậy? Ngươi là đồ hỗn láo, đắc tội với quý nhân. Ngươi muốn hại ta sao? Người đâu? Đem về xử theo bang quy.
Chuyện này đều là do tên này gây ra. Tiểu mẫu nhất định sẽ chuẩn bị hậu lễ tới tạ lỗi với quý nhân. Cáo từ. May nhờ có Cửu Thiên Long nể mặt muội muội Duyệt Nhi, nếu không thì hôm nay thật sự khó mà giải quyết được. E rằng là nể mặt hắn ta đấy. Đừng động. Bây giờ nói ngươi là ân nhân cứu mạng của ta, lần này không thể phản bác được rồi chứ. Ngươi một mình ở bên ngoài quá nguy hiểm, mau quay về đi. Ngươi không sợ ta một mình quay về lại gặp thích khách sao? Vậy thì ta để hộ vệ Vân gia đưa ngươi. Ta thấy Hoa Quốc này cũng chỉ có ngươi mới có thể bảo vệ được ta. Ta muốn ngươi làm hộ vệ của ta, hay cho tên phế vật giữa ban ngày ban mặt vậy mà dám cùng nữ nhân khác lén lút vụng trộm ở Vân gia. Vân Tuyết tỷ tỷ, không phải như tỷ tỷ nghĩ đâu. Ta thấy rõ mười mươi. Muội còn muốn chối cãi sao? Kim Duyệt Nhi, dù sao muội cũng là công chúa nước người, tỷ muội kết nghĩa của Lộ Lộ, sao có thể làm ra loại chuyện đê tiện này? Lộ Lộ, mau lại xem này, tên phế vật này đang lén lút tư thông sau lưng ngươi kìa. Mạc Thiên Phương, ta vừa mới cầu xin phụ thân cho ngươi. Ngươi thật sự quá khiến ta thất vọng rồi. Vân Lộ tỷ tỷ không phải như tỷ nghĩ đâu. Vừa rồi hắn đã cứu ta, cứu muội, rồi muội liền lấy thân báo đáp sao? Sao nào? Hai người đang diễn kịch tình cảm sao? Hơn nữa, đây là Vân gia, còn có thể có người hãm hại muội sao? Vị công chúa này không được rồi. Không phải đâu, vừa rồi thật sự có hai thích khách muốn lấy mạng ta, là hắn đã cứu ta. Cứu ta? Thích khách nào? Muội gọi ra cho ta xem nào. Mạc Thiên Phương, ngươi thật có bản lĩnh. Ở Vân gia chúng ta làm con rể còn chưa đủ, sao lại muốn chạy sang nước người làm rể sao? Kim Duyệt Nhi, ta thật không biết muội nhìn chúng tên phế vật này ở điểm nào nữa. Ta Duyệt Nhi muội muội, xem như trước kia muội đã từng giúp ta. Ta không muốn so đo với muội, phiền muội rời khỏi Vân gia. Sau này tỷ muội chúng ta ân đoạn nghĩa tuyệt. Thiên Phương, ngươi nói một câu đi chứ. Ngươi đường đường là công chúa điện hạ, lời nói ra bọn họ cũng không tin. Ta chỉ là kẻ ở rể, bọn họ sẽ tin sao? Chỉ có kẻ đầu óc dâm ô mới có thể nghĩ người khác bẩn thỉu như vậy. Biểu tỷ, nếu loại người này cũng có thể đảm nhiệm chức vụ quan trọng trong gia tộc chúng ta, người đại diện này ta e rằng không thể làm cho các ngươi được. Nếu hắn mang đến tai họa cho Vân gia, chẳng phải là hủy hoại con đường diễn xuất của ta sao? Hắn chỉ là một phế vật, ăn không ngồi rồi thôi mà, không thể nào gây hại cho xí nghiệp chúng ta được. Uyển Uyển, muội yên tâm đi, chúng ta đi thôi. Buổi họp báo sắp bắt đầu rồi, mời. Ta đã nói cho ngươi, nửa năm ta sẽ nói được làm được. Ngươi hãy nhớ kỹ, trong nửa năm này ngươi vẫn là rể của Vân gia, hãy giữ bổn phận của mình. Vân Lộ, Vân Lộ tỷ tỷ, Vân Lộ tỷ tỷ, tỷ nghe ta giải thích. Thần Vương đại nhân, cha được La Chí Thông vừa phái người bắt cóc Vân Uyển Uyển. Biết rồi, chuyện này ta sẽ xử lý. Tất cả các ngươi đều ở đây không được nhúc nhích, đừng có ra ngoài gây thêm rối. Xảy ra bất cứ vấn đề gì, hậu quả tự gánh. Các ngươi cho ta uống cái gì? Uống cái gì? Đương nhiên là rượu mạnh nhất. Cửu Thiên Long, sao lại thả tên khốn nạn này ra? Lại là tên nhãi danh ở rể khốn nạn này. Hạo Thiên Thần Vương mới có thể tu luyện Ngự Long Kình, cũng coi như có chút kiến thức. Ta ghét nhất kẻ dùng việc làm nhục phụ nữ để đạt được mục đích của mình. Tha mạng. Thần Vương đại nhân, Vân Lộ mang người đến rồi. Việc làm thế nào rồi? Chuyện gì vậy? Chu công tử, sao ngươi lại ở đây? Ta vừa đi ngang qua đây, thấy tên La Chí Thông này định giở trò đồi bại với Vân Uyển Uyển tiểu thư, liền xông vào đánh ngã La Chí Thông, mới cứu được Vân Uyển Uyển tiểu thư. Uyển Uyển, muội sao rồi? Uyển Uyển,
Cô ta không sao. Cô ta chỉ trúng mê dược của La Chí Thông, hôn mê bất tỉnh. May nhờ có Chu công tử ở đây, nếu không Uyển Uyển nhà chúng ta hẳn là danh tiết khó giữ. Tên nhãi danh đó, hắn không phải nói muốn đến cứu Uyển Uyển sao? Đã biết ngay, hắn chỉ nói khoác mà thôi. Ý ngươi là Mạc Thiên Phương cũng đến. Đừng nhắc đến tên nhãi danh đó. Hắn suốt ngày chỉ biết nói khoác ba hoa, gây chuyện khắp nơi, đến lúc nguy cấp lại biến mất tăm. Tỷ, đừng nói nữa, đưa Uyển Uyển về nhà trước đã, cha đang đợi ở nhà đấy. Điều tra ra chưa? Rốt cuộc là ai phá hỏng chuyện tốt của ta? Đã kiểm tra camera giám sát là Mạc Thiên Phương. Quả nhiên là hắn. Tên khốn kiếp này, sao chỗ nào cũng có hắn vậy? Không đúng. La Chí Thông tuy không bằng Kiều Thiên Long, nhưng hắn dù sao cũng là một chiến tướng cấp 2, làm sao có thể bị Mạc Thiên Phương hại? Ta đã điều tra hành tung của Mạc Thiên Phương 5 năm qua, kết quả không thu hoạch được gì. Hắn giống như đột nhiên biến mất, rồi lại đột ngột xuất hiện. Hắn rõ ràng đã cứu Vân Uyển Uyển, nhưng lại không hề phô trương. Nhất định là đang che giấu điều gì đó. Hổ nằm bên cạnh, ta ăn không ngon ngủ không yên. Phải nghĩ mọi cách làm rõ thực lực thật sự của hắn. Đã hiểu. Mạc Thiên Phương, ngươi sớm muộn gì cũng sẽ ngỏm trong tay. Mau nghĩ cách đi chứ. Các người không phải đã đuổi ta ra khỏi Mạc gia rồi sao? Giờ còn mặt mũi đến cầu xin ta. Thiên Phương, đó là sản nghiệp của Mạc gia chúng ta, ngươi không thể không quản được. Lão công Tề Tả Long của ngươi không phải rất lợi hại sao? Chủ tử của hắn là Chu Tử Hưng đó, sao không đi cầu xin hắn? Thiên Tình tỷ đã ly hôn với Tề Tả Long rồi, ngươi không biết sao? Ngươi còn mặt mũi nào mà tự xưng là đại thiếu gia Mạc gia nữa chứ? Tề Tả Long đã đem toàn bộ tài sản của Mạc gia chuyển hết sang danh nghĩa của Tề gia rồi. Mạc gia hiện giờ ở Long thị còn chẳng bằng tên quét rác. Thiên Tình tỷ, tỷ đừng cầu xin hắn. Hắn bây giờ gặp Chu công tử cứ như chuột gặp mèo. Mạc Thiên Phương, ngươi quên rồi sao? Hồi nhỏ ai chạy trước chạy sau chăm sóc ngươi hả? Ngươi nói ta đuổi ngươi ra khỏi Mạc gia, đó là bởi vì ngươi đắc tội với Chu công tử, nên ta mới bất đắc dĩ làm vậy. Tuy bây giờ ngươi trắng tay rồi, nhưng Mạc gia, kết quả ngươi không biết trời cao đất dày. Ngươi đắc tội Chu công tử. Chu công tử là người ngươi có thể đắc tội nổi sao? Tỷ phu ngươi chắc chắn là sợ ngươi liên lụy đến hắn, nên mới phủi sạch quan hệ với ta. Phủi sạch quan hệ cũng không đến mức đem toàn bộ tài sản chuyển sang danh nghĩa của hắn chứ. Vậy ngươi đi cầu xin Chu công tử đi, biết đâu Chu công tử động lòng trắc ẩn sẽ cho tỷ phu ngươi trả lại toàn bộ sản nghiệp của Mạc gia. Tỷ, Mạc Thiên Phương sẽ không cầu xin bất kỳ ai. Mạc Thiên Phương, nếu Mạc gia sụp đổ, ngươi chính là tội nhân. Ngươi còn mặt mũi nào mà đi gặp tổ tiên Mạc gia? Cái thắt này nể tình hồi nhỏ, ta không so đo với ngươi. Nếu còn lần sau, đừng trách ta không khách khí. Mạc Thiên Phương, ta cứ tưởng ngươi chỉ là vô dụng, chỉ là thích khoác lác, không ngờ ngươi lại lạnh lùng đến vậy. Vân Lộ ta thật là mù quáng, lại khổ sở chờ đợi ngươi 5 năm trời. Ta đã nói với ngươi rồi, Chu công tử mới là người xứng với ngươi. Tên vô dụng này còn chẳng xứng đánh giày cho Chu công tử. Thiên Tình, Chu công tử hiện giờ đang theo đuổi Lộ Lộ. Tôi và Lộ Lộ sẽ đi cầu xin cho ngươi, cứ để tên vô dụng này được hưởng thụ 1 tháng cuộc sống ở rể cuối cùng ở Vân gia. Được rồi, chúng ta mau đi thôi, để đệ đệ ta đỡ khổ. Khoan đã, bọn chúng còn bắt cóc người. Tỷ phu, tỷ phu, tha cho ta đi, tôi thật sự không còn tiền nữa. Ngươi gọi bậy cái gì thế? Ta đâu còn là tỷ phu ngươi nữa. Mạc gia các ngươi đắc tội với Chu công tử, ai còn dám dính dáng đến nhà các người nữa? Có dính líu gì nữa chứ? Kẻ đắc tội với Chu công tử là Mạc Thiên Phương, không phải ta và chị ta. Bớt nói nhảm đi, ngoan ngoãn ở yên đó, đợi chị ngươi mang tiền đến chuộc ngươi. Thả hắn ra. Ta nói sao lại xui xẻo thế này? Thì ra là cái tên Mạc gia phế vật này ở đây. Họ Tề, ta thật sự mù mắt rồi, mới tin tưởng ngươi. Con khốn nhà ngươi lại nhảy cái gì thế?
Em trai ngươi đánh bạc thua anh em dưới trướng ta 20 triệu. Đây là giấy nợ. Ngươi đưa tiền cho ta, ta đưa cho ngươi. Chị là bọn họ giăng bẫy. Bọn họ dụ dỗ ta mới đánh bạc. Giấy trắng mực đen. Tùy các ngươi muốn nói sao thì nói. Tài sản của Mạc Gia đều bị ngươi chuyển hết đi rồi, ta lấy đâu ra tiền nữa. Tài sản Mạc Gia, ngươi còn mặt mũi mà nói. 5 năm trước lúc tên phế vật này biến mất, đều là nhờ Tề Mỗ ta gồng gánh. Mạc Gia các ngươi mới sống lài lát đến bây giờ. Ta chỉ lấy lại những gì thuộc về ta. Muốn trách thì hãy trách tên vô dụng này. Tề Tạ Long, thả hắn ra. Có bản lĩnh thì nhắm vào ta. Ta sợ quá đi mất. Ta nói cho người biết, đây là địa bàn của Bắc vực chiến thần. Ngay cả Thanh Long hội, Kiều Thiên Long cũng không dám gây sự. Các người thật sự hết thuốc chữa rồi. Đây là sản nghiệp của Tôn Cao Dương. Câm miệng. Dám trực xưng đại danh của Bắc vực chiến thần. Chỉ cần điều này thôi, ta sẽ diệt ngươi. Đây là quản gia của Bắc vực chiến thần. Hắn không dễ chọc đâu. Quản gia tiên sinh, hắn vừa mới về Long Thị không lâu, còn chưa biết quy củ. Ngài đừng để ý đến hắn. Thiên Phương, mau xin lỗi quản gia tiên sinh. Hắn không xứng. Thằng nhãi danh. Ta thấy ngươi là không muốn sống mà bước ra khỏi đây nữa rồi. Quản gia bớt giận. Có thể cho tiểu nhân chút thời gian xử lý chút việc nhỏ được không? Cho ngươi nửa tiếng. Ngươi chạy đi đâu, ta cũng sẽ bắt ngươi về. Ta đã nói rồi, tên phế vật này làm nên chuyện gì, chỉ giỏi phá hoại, mà các ngươi lại không tin. Tề thiếu, ngươi cũng biết Vân gia chúng ta và Mạc gia giao tình thâm hậu. Hơn nữa, hiện tại Chu thiếu đang theo đuổi muội muội Vân Lộ. Hay là ngươi nể mặt Chu thiếu, tha cho Thiên Tình tỷ, hai người bọn họ đi. Thể diện của Vân Lộ tiểu thư ta nhất định phải giữ. Nhưng hắn, tên phế vật này, bắt buộc phải trôi qua háng của ta. Tề thiếu, hắn hiện tại dù sao cũng đã có hôn ước với ta rồi. Ngươi như vậy có phải quá đáng lắm rồi không? Vị tiểu thư này, nếu cô muốn chui thì cô cũng có thể chui mà. Thiên Phương, vì đường đệ của ngươi thì ngươi hãy chịu chút thiệt thòi đi. Mạc Thiên Phương, ngươi còn là đàn ông không vậy? Đến lúc ngươi phải thể hiện rồi. Chẳng lẽ ngươi muốn làm rùa rụt cổ sao? Thiên Phương ca, ta không muốn đến miền Bắc, ngươi cứu ta với. Vừa rồi chẳng phải còn gọi ta là ở rể, rồi lại gọi ta là tên phế vật hay sao? Bây giờ sao lại từng người một cầu xin ta thế này? Đầu óc của các ngươi chứa cái gì vậy hả? Thiên Phương, Vân gia chúng ta nhất thời cũng không lấy ra được 20 triệu. Hay là ngươi? Tính kiên nhẫn của ta có hạn. Các người bàn bạc xong chưa? Được, ta chui. Dừng tay. Quản gia tới rồi. Có kẻ dám phá địa bàn của Bắc vực chiến thần. Tên nhóc nhà ngươi chán sống. Dừng tay. 20 triệu này ta thay Mạc gia trả. Kim Duyệt Nhi, đây là Hoa Quốc, không đến lượt ngươi xen vào. Chẳng phải chỉ là 20 triệu thôi sao? Ta thay Mạc gia trả. Quản gia đại nhân, 20 triệu này là chuyện nhỏ, ta bị đánh cũng là chuyện nhỏ. Nhưng tên nhóc này không tuân theo quy tắc của Bắc vực chiến thần thì đáng mất mạng. Ngài nhất định không được tha thứ cho hắn. Ta làm gì còn cần các ngươi dạy bảo sao? Cút cho ta. Tên nhóc, ở lại chịu tội đi. Này, ta là công chúa đấy. Chẳng lẽ chút thể diện này cũng không có sao? Ngươi muốn lấy mạng hắn thì hãy lấy mạng ta trước đi. Đồ đàn ông, dựa hơi đàn bà thì ra cái thể thống gì? Bắc vực khi nào lại ngông cuồng như vậy? Ngay cả một con cờ hó dưới trướng cũng thấy người là cắn. Ngươi Hoàng phủ khác, Bắc vực chiến thần khi nào cho phép ngươi tùy tiện sát hại thường dân? Ngài là
Không biết Chu Tước đại nhân giáng lâm tiếp đón không chu đáo. Ta có việc muốn dặn dò ngươi. Những người không phận sự, mau cút đi. Quản gia đại nhân, tên nhóc này làm tổn hại uy danh của Bắc vực chiến thần đấy, ngài không quản sao? Lúc ta nói chuyện lại có kẻ xen mồm, hiếm thấy thật. Lắm lời làm chi, cút nhanh đi. Đi. Vị tiểu tỷ tỷ này ngầu quá. Ngươi cũng cút cho ta. Ta. Là ai? Ta là bằng hữu của Kim Duyệt Nhi công chúa, có thiệp mời không? Kim Duyệt Nhi quen ta, ngươi có thể bẩm báo với cô ta. Ngươi cũng không xem lại mình, còn quen biết Kim Duyệt Nhi công chúa chúng ta, cút nhanh. Nếu không chúng ta sẽ không khách khí với ngươi. Đây chẳng phải là Mạc thiếu gia sao? Sao nào? Đến đây canh cổng. Vân Lộ, nếu ta không nhớ nhầm thì nàng hiện tại vẫn là vị hôn thê của ta. Ngươi ngay cả tham gia yến tiệc cũng bị chặn ở ngoài cửa, còn dám nhắc đến hôn ước với Vân Lộ. Ngươi không thấy mất mặt, Vân gia chúng ta còn thấy mất mặt. Mạc thiếu đây là đang ghen tị với ta sao? Ngươi nghĩ ngươi có tư cách đó sao? Ngươi vẫn nên tiếp tục ở đây làm con cờ hó canh cửa đi. Kim Duyệt Nhi, các người canh cổng kiểu gì vậy? Để người không phận sự tùy tiện xông vào, đuổi hắn ta ra ngoài cho ta. Khoan đã, hắn là khách ta mời đến, ta xem ai dám vô lễ với hắn. Đừng trách ta hôm nay trở mặt vô tình. Công chúa điện hạ, thân phận của hắn người rất rõ ràng. Hắn ta chỉ là một tên Mạc gia ở rể. Mạc thiếu gia bị vứt bỏ ở rể Vân gia. Hôm nay là tiệc hoan nghênh người về nước, người đến đều là danh lưu các giới. Người để tiểu tử này ngồi ngang hàng với chúng ta, đây là coi thường Hoa quốc chúng ta. Đúng vậy, Kim Duyệt Nhi công chúa, người có phải đang coi thường Hoa thị danh lưu chúng ta không? Nếu công chúa khăng khăng muốn tiểu tử này ngồi cùng bàn với chúng ta bây giờ sẽ rời khỏi yến tiệc ngay lập tức. Việc làm ăn của ca quốc vương thất các người chúng ta sẽ không còn hoan nghênh nữa. Đúng vậy, không hợp tác với các người nữa, không hợp tác với các người nữa. Vân Lộ tiểu thư, người này thật sự là vị hôn phu của cô sao? Ta và hắn đúng là có hôn ước, nhưng chúng ta đã ước định tháng sau sẽ hủy hôn ước. Muội muội, thân phận người này không xứng làm bằng hữu của vương thất chúng ta. Người hiện tại lập tức để hắn lập tức đi ra ngoài. Ta có thể không so đo việc hắn tự xông vào yến tiệc. Nếu không, đừng trách ta đối với hắn không khách khí. Kim Hiền Dự, ta mặc kệ hắn là thân phận gì, hắn chung quy là bằng hữu của ta. Bằng hữu của ngươi cũng không được, đuổi hắn ra ngoài. Kim Hiền Dự vương tử, nếu Mạc thiếu là người Thanh Long hội cung phụng, không biết có tư cách xuất hiện tại yến tiệc này hay không? Làm sao có thể? Mạc Thiên Phương rõ ràng chính là một tên vô dụng, làm sao có tư cách làm người Thanh Long hội cung phụng? Lẽ nào Mạc Thiên Phương này là cao thâm mạc chắc cao nhân? Kiều hội trưởng hắn chỉ là một tên ở rể. Ngươi ngàn vạn lần đừng để hắn lừa gạt. Ta còn tưởng là ai ở chỗ này kêu là náo nhiệt như vậy, thì ra là Chu công tử. Ý của ngươi là đang hoài nghi hiểu biết Kiều mẫu nhân ta? Kiều hội trưởng, chuyện hắn là tên ở rể vô dụng ở Long thị này ai ai cũng biết. Ta chỉ là hảo ý nhắc nhở ngươi, ngàn vạn lần đừng hiểu lầm hảo ý của ta. Chư vị, ta Mạc Thiên Phương hôm nay tới đây chỉ là một việc, làm xong ta liền đi. Kim Duyệt Nhi, ngươi tìm ta tới, rốt cuộc có chuyện gì? Đại anh hùng, ngươi nhất định phải cứu ta. Ta về nước sẽ ngỏm chắc. Ngươi đang nói lời nhảm nhí gì vậy? Ta là ca ca của ngươi, có ta ở đây ai dám làm hại đến ngươi? Chính là ngươi.
Ngươi đừng tưởng ta không biết. Phụ thân chính là do ngươi hại. Ngươi muốn lừa ta về nước. Sau khi sát hại, vị trí quốc chủ chính là của ngươi. Mạc Thiên Phương, ngươi nhất định phải giúp ta. Ta biết ngươi có năng lực. Hắn có năng lực. Công chúa, ngươi cầu xin ai cũng không nên cầu xin đến hắn. Hắn bất quá chỉ là một kẻ ngay cả vị hôn thê cũng dám bỏ rơi, một tên phế vật mà thôi. Kim Hiền Dự vương tử, Duyệt Nhi công chúa nói đều là thật. Chu Tử Hưng, Hoa quốc các ngươi chính là đối đãi với khách ngoại quốc như vậy sao? Mạc Thiên Phương, ngươi hỗn xược. Ngươi có biết làm như vậy sẽ gây nên tranh chấp hai nước? Ta hiện tại liền lấy tội danh phá hoại, băng giao hai nước, bắt người lại. Kim Duyệt Nhi công chúa là bằng hữu của ta. Nếu cô ta không muốn đi, các người ai cũng không được đưa đi. Kiều Thiên Long, Thanh Long hộ trên dưới chỉ nghe lệnh Mạc thiếu. Bảo vệ công chúa Duyệt Nhi rời khỏi đây. Kẻ nào dám cản trở, lấy mạng không tha. Tuân lệnh. Ngươi tên nhảm nhí này, ức hiếp muội muội ta còn nhỏ dại, lại còn dám lừa gạt cô ta. Ta muốn đến bộ ngoại giao Hoa quốc của các ngươi mà kháng nghị. Kim Hiền Dự, ta khuyên ngươi bớt phách lối, trên đất Hoa quốc đi. Nếu không, chỉ cần một cú điện thoại của ta là có thể trục xuất ngươi. Vân Lộ, ta hỏi ngươi lần cuối, ngươi chắc chắn muốn hủy hôn ước với ta sao? Mạc Thiên Phương, nếu không phải ngươi đột nhiên xuất hiện, giờ ta đã là Chu phu nhân rồi. Ta đã cho ngươi rất nhiều cơ hội, vậy mà ngươi lại hết lần này đến lần khác làm ta thất vọng. Bây giờ ta mới thấy rõ ngươi chỉ là một tên vô dụng, dựa hơi đàn bà mà thôi. Muốn đưa Kim Duyệt Nhi đi, chẳng phải là ngươi thấy làm rể Vân gia chúng ta chưa đủ đã, muốn chạy ra nước ngoài làm rể sao? Được, ta sẽ thành toàn cho ngươi. Mọi người, từ giờ phút này trở đi, tên vô dụng này không còn là vị hôn phu của Vân Lộ nữa. Vân gia chúng ta sẽ đoạn tuyệt quan hệ với hắn. Được. Chúng ta đi. Ngươi đi được sao? Ta muốn xem thử tên nhảm nhí nào dám bắt cóc công chúa nước ta. Ngươi là Phác Phổ Thanh, trấn quốc chiến thần của ca quốc. Kiều Thiên Long, ngươi cũng có chút nhãn lực đấy. Hôm nay trấn quốc thần vương có mặt ở đây, trừ phi Hoa quốc các ngươi có hai vị tam cấp chiến thần, nếu không đừng hòng mang muội muội ta đi. Công chúa, ta khuyên ngươi nên ngoan ngoãn nghe lời ca ca ngươi, theo hắn về nước đi. Người Hoa quốc không thể bảo vệ được ngươi. Mạc Thiên Phương, ngươi mau đi đi. Ngươi không phải đối thủ của hắn. Mạc thiếu, năm xưa Đông Hải chiến thần suýt chút nữa bị hắn đánh bại. Ta đoán Hoa quốc các ngươi cũng chỉ có vị Hạo Thiên thần vương trong truyền thuyết mới có thể xứng làm đối thủ của lão phu. Nhưng lão phu nghe nói hắn đã mất nhiều năm rồi, chỉ còn lại vài tên chiến thần mới, lông còn chưa mọc đủ, đang cố gắng chống đỡ mà thôi. Ta thấy giới võ giả của Hoa quốc các ngươi đã suy tàn từ lâu rồi. Lão già, ngươi đừng khoác lác nữa. Hạo Thiên thần vương chúng ta thần công đã đạt đến cảnh giới cao nhất, tự nhiên sẽ không ra tay. Nếu không, ngươi làm sao dám đặt chân lên đất Hoa quốc? Được rồi, vậy thì để Hạo Thiên thần vương của các ngươi ra đây đi, đối phó với lão già này. Không cần Hạo Thiên thần vương ra tay, chỉ cần tên quẻ này là có thể xử lý ngươi rồi. Thật ngông cuồng. Ngươi tính là cái thá gì? Chẳng qua là đồ hắc đạo, một tên côn đồ nhỏ con. Lão phu một tay cũng đủ diệt ngươi. Chiến thần đại nhân, đừng phí lời với đám người này, ra tay đi. Kiều Thiên Long, ngươi là chủ động giao người ra đây, hay là để lão phu động thủ? Kiều Thiên Long,
Đánh với hắn, ta cũng muốn được xem thử Trấn Quốc chiến thần ca quốc này rốt cuộc có thực lực gì. Dừng tay. Kiều Thiên Long, ngươi muốn làm gì? Kim Hiền Dự Vương tử, Phác Phổ Thành chiến thần đều là quý khách của nước ta, dám vô lễ với khách quý, ta thấy Thành Long hội có thể giải tán rồi. Thủ tướng đại nhân, chính là tên vô dụng này, Mạc Thiên Phương, cứ nhất quyết mang Kim Duyệt Nhi công chúa đi, ngăn cản bọn họ về nước đoàn tụ. Ngươi mau mang người bắt bọn họ lại. Lại là ngươi, Mạc Thiên Phương. Ngươi còn có phải người Hoa Quốc chúng ta không? Cố ý khiêu khích quan hệ giữa Hoa Quốc chúng ta và ca quốc, rốt cuộc là có dụng ý gì? Ngươi thân là một vị thủ tướng, khắp nơi đều nói đỡ cho người ngoại quốc. Ngươi nói để Hạo Thiên Thần Vương biết được cái chức thủ tướng của ngươi gánh vác nổi sao? Đó là chuyện của bản thủ tướng và thần vương đại nhân, không đến lượt ngươi chỉ trỏ. Mau thả Kim Duyệt Nhi công chúa ra. Ta nếu không thả thì sao? Thủ tướng đại nhân, chuyện này ngài không cần nhúng tay vào, lão phu tự mình sẽ giải quyết. Phác chiến thần bớt giận. Tên Mạc Thiên Phương này chẳng qua là một tên tiểu nhân không vào dòng ở Long Thị. Đừng vì hắn mà ảnh hưởng đến quan hệ giữa hai nước chúng ta. Được thủ tướng đại nhân, nể mặt ngài, ta có thể không động thủ, nhưng ngài phải bảo hắn bỏ tới đây, khấu đầu 3 cái, ta sẽ tha cho hắn. Mạc Thiên Phương, nghe thấy chưa? Phác đại nhân đại lượng, không chấp nhặt với tên tiểu tử không biết điều này như ngươi, còn không mau bò đến tạ tội. Ngài xem hay là thế này, để cái lão già sắp ngỏm Phác chiến thần gì đó bây giờ cũng bỏ lại đây, khấu đầu với Kim Duyệt Nhi công chúa 3 cái. Ta còn có thể cân nhắc để hắn sống mà cút về nước. Ngươi chán sống. Hỗn xược, thanh niên ngu dốt. Ngươi chán sống. Yểm Thiên trưởng, tất cả những người không liên quan tránh ra hết. Các ngươi cũng đi đi. Không sai, Trấn Quốc chiến thần khổ luyện 10 năm, cuối cùng cũng luyện thành Yểm Thiên trưởng này. Cho dù là Hạo Thiên chiến thần, Hoa Quốc các người sống lại, hôm nay cũng phải bại dưới Trấn Quốc chiến thần trưởng. Đông Hải chiến thần kia suýt chút nữa bị ngươi đánh bại. Hóa ra ngươi luyện loại trưởng pháp tà ác này. Yểm Thiên trưởng cần dùng sinh mạng của trăm đồng nam đồng nữ luyện công lô đỉnh, mỗi tầng sâu hơn lại cần thêm 100 người nữa. Người biết cũng khá nhiều đấy. Trấn Quốc chiến thần đã luyện Yểm Thiên trưởng tới tầng thứ 9. Thiên hạ không còn đối thủ. Kim Hiền Dự Vương tử, vì băng giao hai nước chúng ta, mau bảo Phác chiến thần dừng trường pháp này lại đi. Muộn rồi. Yểm Thiên trưởng này một khi thi triển, nhất định phải lấy mạng người mới thu công được. Hôm nay ai cũng không thoát được. Vậy thì xem là mạng ta Kiều Thiên Long cứng, hay là trưởng của lão già Phác ngươi cứng hơn, Đại Uy Thiên Long trưởng. Ngươi thế nào rồi? Chúng Yểm Thiên trưởng của lão phu vô phương cứu chữa. Ngươi sống được nửa ngày là tối đa.
Thần chủ điện hạ, Thiên Long vô dụng, đánh không lại hắn. Bình tĩnh. Mới chỉ bắt đầu thôi. Đại nhân, đại địch trước mắt, không thể lãng phí thần vương chi lực lên thuộc hạ. Đã dặn dò xong chưa? Còn đánh nữa không? Đánh nữa. Lão già, ta chưa ngỏm. Không thể nào. Chúng yểm thiên trưởng của lão phu sao có thể bình an vô sự? Võ đạo Hoa Quốc, nguồn gốc sâu xa. Thật ra tiểu quốc như các ngươi khó mà thấu hiểu được. Đánh tiếp. Ta muốn xem ngươi còn trò mới gì nữa. Sao có thể? Không thể nào. Công lực của ngươi sao có thể trong nháy mắt tăng mạnh, đạt tới cảnh giới tam cấp chiến thần, thậm chí còn cao hơn. Ta đã nói rồi, trưởng pháp tà ác của ngươi nhất định sẽ bị trưởng pháp chính nghĩa khắc chế. Lão giả pháp, bây giờ ta muốn dẫn công chúa Duyệt Nhi rời đi, ngươi còn dám cản sao? Ngươi đừng hòng. Để họ đi. Để họ đi. Sao có thể? Tên quẻ này sao lại có thực lực tam cấp chiến thần? Có hắn bảo vệ tên phế vật này, ta càng khó đối phó với hắn ta. Chu công tử, chúng ta đừng tìm hiểu quan hệ giữa Mạc Thiên Phương và Cửu Thiên Long nữa. Sau này chúng ta đừng để ý đến hắn là được. Ngươi nói thì dễ lắm, ngươi tưởng ta muốn để ý đến hắn sao? Phụ mẫu của hắn là bị ta bức tử, hắn có thể không tìm ta báo thù sao? Ngươi chẳng phải nói phụ mẫu của hắn là do bệnh mà mất sao? Vân Lộ, sự tình đã như thế này rồi, nay chúng ta đã ở bên nhau rồi, hắn chắc chắn sẽ không chịu bỏ qua đâu. Vì tương lai của chúng ta, đành phải để nàng chịu chút ấm ức vậy. Ngươi muốn làm gì? Cái này thì ngươi đừng quản. Kim Vương Tử, Phác Chiến Thần, nay chúng ta đã có chung kẻ địch, có hứng thú hợp tác một phen không? Ngươi bị mù rồi sao? Không thấy Phác Chiến Thần bị Cửu Thiên Long đánh bị thương sao? Không sao, hôm nay chỉ là lão phu khinh địch thôi, để tên quẻ đó đánh bại. Sau này nhất định phải tập trung tinh thần, đánh hắn đến mức tan xương nát thịt. Chu công tử, ta không hiểu nổi, ngươi sao lại có thể có thù hận với một tên ở rể lớn đến vậy? Cái này ngươi đừng quản. Có hứng thú hợp tác không? Ngươi cũng phải đáp ứng ta một yêu cầu. Nói đi. Giúp ta lấy mạng một người. Ai vậy? Muội muội tốt của ta, Kim Duyệt Nhi. Đây là phòng của vương tử, không được vào. Vân Lộ, muội không sao chứ? Vân Tuyết, sao lại là cô? Vân Lộ đâu? Cứu mạng, sàm sỡ. Mạc Thiên Phương, ngươi không có được ta thì muốn hủy hoại tỷ tỷ của ta sao? Tỷ tỷ. Thì ra là hai người cấu kết giằng bẫy ta. Mạc Thiên Phương, người mưu toàn cưỡng gian bạn gái của vương tử. Hiện tại nhân chứng vật chứng đều có đủ, ngươi còn gì để chối cãi? Bạn gái vương tử nào? Ta căn bản không quen biết cô ta. Bản vương tử và Vân Tuyết cô nương vừa gặp đã yêu. Hiện tại Vân Tuyết cô nương là bạn gái của bản vương tử. Hành vi của ngươi là đang sỉ nhục quốc gia chúng ta. Bây giờ dù có lấy mạng ngươi, Hoa Quốc các ngươi cũng không dám nói gì. Tên tiểu tử,
Ngươi chán sống sao? Lão già đáng ghét. E rằng vẫn chưa đủ tầm nhìn đâu. Cửu chuyển hóa thần hương. Đúng vậy. Cũng coi như người có chút kiến thức. Kẻ trúng cửu chuyển hóa thần hương sẽ bị tắc nghẽn toàn bộ kinh mạch, thần trí không rõ ràng. Sau này, ngươi chỉ là một tên phế nhân. Vân Lộ, ngươi thật nhẫn tâm. Tên phế vật, ngươi còn nhớ 5 năm trước không? Bây giờ, bản thiếu gia lại muốn chặt đứt gân tay gân chân của ngươi, để ngươi trở thành một phế nhân xuất hiện ở Long Thị, cho toàn thành đều biết ai mới là thiếu gia số 1 Long Thị. Ta không tin bây giờ ngươi còn có thể mọc lại gân tay gân chân nữa. Như vậy, ta cho ngươi một cơ hội. Chỉ cần ngươi quỳ xuống cầu xin ta, dập đầu đến khi ta hài lòng. Ta nói không chừng còn sẽ cho ngươi giữ lại một tay, khỏi để người khác cả đời phải đút cơm cho ngươi. Xem ra là lúc để cho Chu gia các ngươi bị loại trừ ở Hoa Quốc rồi. Sự đã đến nước này mà ngươi còn dám mạnh miệng. Tiếc thay, không ai đến giúp ngươi rồi. Thật đáng tiếc. Lẽ ra hôm nay còn có một đại bí mật chưa kịp nói cho ngươi biết. Bí mật gì vậy? Một bí mật có thể cho ngươi một bước lên trời. Là bí mật truyền thừa của Hạo Thiên Thần Vương Hoa Quốc. Thú vui lớn nhất của ta chính là khiến cho ngươi sống không được, mà ngỏm cũng không xong. Cái thứ bí mật gì đó của ngươi, ta không có hứng thú. Chờ đã. Lão Phu lại có chút hứng thú. Bí mật này ta chỉ có thể nói cho người Hoa Quốc nghe thôi. Cũng được. Thỏa mãn nguyện vọng cuối cùng của ngươi. Lại gần đây. Bí mật của Hoa Quốc này ngươi dám lừa ta. Đáng tiếc quá. Vậy mà không đánh ngỏm được ngươi. Dừng tay. Ngươi tới thật đúng lúc. Lão tử lấy mạng luôn cả ngươi. Dừng tay. Không cho phép các ngươi làm hại hắn. Không cho phép các ngươi lấy mạng hắn. Lão tử lấy mạng luôn cả ngươi. Kim Hiền Dự ta đã đem tất cả những chuyện xấu mà ngươi đã làm đều đưa lên mạng. Nếu ta mất mạng, trong vòng 24 giờ sẽ tự động công bố. Đến lúc đó cả thế giới đều sẽ biết ngươi đã làm thế nào để tranh giành ngôi vị quốc chủ, mà lấy mạng cha hại muội muội, lại còn hãm hại Mạc Thiên Phương ra sao. Ngươi vậy mà lại làm như vậy. Ngươi làm vậy sẽ khiến Ca Quốc trở thành trò cười cho cả thế giới. Vậy thì sao? Vương tử, đừng nghe cô ta nói nhảm. Bây giờ chính là thời điểm tốt nhất để trừ khử tên phế vật này. Ta tin cô ta thật sự có thể làm được. Dù sao thì Mạc Thiên Phương sau này cũng chỉ là một tên phế vật, chẳng làm được trò chống gì. Thả hắn ra cũng không sao. Kim Hiền Dự, ta không đồng ý. Thằng nhãi, nếu sư phụ ngươi Bắc vực chiến thần ở đây, lão phu có thể sẽ nể mặt ông ta đôi chút. Nhưng ngươi là cái thá gì, dám bôi nhọ ý của vương tử chúng ta? Hiện tại ở Hoa Quốc các ngươi vẫn chưa có ai là đối thủ của lão phu. Ta khuyên ngươi vẫn nên ngoan ngoãn nghe lời thì hơn. Tử Hưng thật sự có thể làm được, hay là thôi đi? Vân Lộ, ngươi có phải vẫn còn lưu luyến tên vô dụng này không hả? Ta đã vì ngươi làm đến mức này rồi, ngươi vậy mà còn đánh ta. Ta chỉ là không muốn hắn ta có được bất cứ thứ gì thôi. Nếu hắn đã trở thành tên phế vật chân chính, ngươi tự nhiên cũng vô dụng. Hắn không phải là phu quân của ngươi sao? Hắn không phải là vị hôn phu của ngươi sao? Mang về nuôi dưỡng đi. Ta để cho Vân gia và Mạc gia các ngươi trở thành trò cười lớn nhất Long Thị. Lúc trước lão phu đã nói với ngươi như thế nào rồi? Ngươi chính là không nghe. Hiện tại chúng ta cái gì cũng không còn. Trong nhà ngược lại còn thêm cái tên phế vật phung phí lương thực này. Không, còn có cái công chúa vô sỉ này nữa. Ta muội muội, việc cấp bách hiện nay là phải lấy lại trái tim của Chu công tử, để hắn ta thích lại ngươi.
Như vậy Vân gia chúng ta mới có đường sống. Vân gia xong rồi. Vân gia lần này triệt để xong rồi. Các ngươi còn mặt mũi mà nói, lúc trước nếu không phải các ngươi cứ nhất quyết bắt ta gả cho Chu Tử Hưng, Mạc Thiên Phương trở về cũng sẽ không xảy ra xung đột với hắn. Chúng ta an phận thủ thường, sống qua ngày tháng tốt biết bao, đâu giống như bây giờ. Chúng ta cũng là vì muốn tốt cho ngươi. Hắn ta chỉ là một kẻ bất tài, một tên phế vật. Ngươi đi theo hắn ta thì có tiền đồ gì? Vân gia chúng ta có lợi ích gì? Ngươi chỉ có đi theo Chu công tử, Vân gia chúng ta mới có thể ở Long Thị trở thành gia tộc đệ nhất. Nhưng mà bây giờ Chu Tử Hưng đã không cần ta nữa rồi. Muội muội, ngươi đi cầu xin Chu công tử đi. Nếu thật sự hắn không đồng ý, ngươi không cần danh phận, làm thiếp cho hắn cũng được. Mất mặt xấu hổ. Kim Duyệt Nhi, nơi này khi nào đến lượt ngươi lên tiếng? Cho dù là mất mặt xấu hổ, cũng là chuyện của Vân gia chúng ta, liên quan gì đến ngươi? Ngươi cái gì mà ngươi đã không còn là công chúa cao cao tại thượng nữa rồi, là Vân lộ chúng ta. Nhìn vào tình nghĩa kết bái của các ngươi mới giữ ngươi lại Vân gia. Ngươi tốt nhất là an phận một chút cho ta, còn dám nói năng lung tung, cẩn thận ta xé rách miệng ngươi. Ý của thần vương đại nhân là Thanh Long hội từ bỏ thế lực ngầm. Không phải từ bỏ, là thu hẹp lại. Lý do là ngươi sử dụng bí pháp cưỡng ép tăng cường công lực, bị phản phệ, trọng thương nghiêm trọng. Trước tiên để thế lực bên ngoài từ từ xâm nhập vào, cuối cùng cũng nhổ tận gốc. Còn về Long Tiểu Vân, ta đã thông báo cho cô ta rồi. Bên Thiên Lao cũng nên buông tay rồi, để kẻ địch làm những gì chúng nên làm. Hiểu. Ta nói khắp nơi không tìm thấy cái tên phế vật này, thì ra là trốn ở đây. Sao? Bản công tử giá đáo, Thanh Long hội các ngươi mù mắt vậy sao? Còn không mau ra nghênh đón. Ngươi là cái thá gì, dám bảo lão tử ra nghênh đón ngươi? Kiều Thiên Long, lão tử sớm đã thấy ngươi trướng mắt rồi. Hôm nay chính là ngày ngỏm của ngươi. Chỉ bằng ngươi, lão tử tiện tay cũng bóp nát ngươi được. Xem ra Pháp Chiến Thần đoán không sai. Lần trước ngươi dùng bí pháp cưỡng ép tăng công lực, bị phản phệ rồi chứ gì. Ngươi bây giờ e là ngay cả đau cũng không nhấc nổi nữa rồi. Ngươi làm sao biết được? Ngươi đừng quản ta làm sao biết được. Kiều Thiên Long, với thực lực hiện tại của ngươi là không giữ nổi Thanh Long hội đâu. Ta đây, cho ngươi một cơ hội, nhường chức hội trưởng Thanh Long hội cho ta. Ta động lòng trắc ẩn, nói không chừng còn tha cho ngươi. Kiều hội trưởng, đừng mà. Mạc thiếu gia còn đang đợi ngài đến bảo vệ đó. Tên phế vật này, ta muốn lấy mạng hắn rất dễ dàng. Nhưng Kiều Thiên Long, ta lại cho ngươi thêm một lựa chọn. Hoặc là trước mặt tên phế vật này quỳ xuống cho ta, hoặc là ta sẽ dẫn người xông vào cưỡng chế tiếp quản Thanh Long hội này. Đến lúc đó, nhị đương gia ngươi e là cũng không giữ nổi nữa đâu. Ta nhận thua. Từ nay trở đi, Thanh Long hội chính là của Chu công tử rồi. Khoan đã. Ngươi muốn làm gì? Cút ra. Tên phế vật này, kẻ muốn bảo vệ ngươi bây giờ phải quỳ xuống cho ta rồi. Kiều Thiên Long, nhìn cho kỹ vào, nhìn. Kiều Thiên Long, khấu kiến đại đương gia Thanh Long hội. Nhìn. Thấy chưa? Hắn đang quỳ xuống cho ta đấy. Ngươi bây giờ đang nghĩ gì trong lòng vậy? Có phải muốn lấy mạng? Đến đây, lấy mạng ta đi, đến đây. Thiên Phương, vậy thì cả đời này ngươi cũng không có cơ hội đó đâu. Tất cả những người có liên quan đến ngươi đều phải quỳ dưới chân ta, bao gồm cả Mạc gia các ngươi, Vân gia, Thanh Long hội, còn cả cái Thiên Lao Long Tiểu Vân nữa. Có một đứa thì tính một đứa,
tất cả đều phải quỳ dưới chân ta. Ai? Kim Duyệt Nhi, ta khuyên ngươi đừng giở trò gì. Ta không phải là ca ca của ngươi. Chọc giận ta, ta lột sạch ngươi, bán vào kỹ viện. Ngươi tự nguyện quỳ xuống chân Kiều hội trưởng, liên quan gì đến ta? Ta cái gì cũng không biết. Kiều Thiên Long, ta cho ngươi 3 ngày, giao toàn bộ sản nghiệp của Thanh Long hội cho ta hết. Chu công tử, không, Chu hội trưởng, sản nghiệp của Thanh Long hội lớn như vậy. 3 ngày, thời gian quá ngắn. Ta nói 3 ngày là 3 ngày. Quá thời gian. Ngươi cũng đừng hòng lăn lộn ở Long thị nữa. Đi. Kiều hội trưởng vất vả rồi. Chu Tử Hưng, thật sự tưởng ta quỳ cho hắn sao? Kỳ thực, ta quỳ cho đại đương gia ngài đó. Duyệt Nhi, đi gọi Vân Uyển Uyển tới đây. Ta muốn biết cô ta ở trong đó rốt cuộc đóng vai trò gì. Tư lệnh Thần Vương lão công. Mạc Thiếu, ngươi sao vậy? Mạc Thiếu, ngươi còn mặt mũi mà hỏi. Có phải ngươi cố ý cùng Chu Tử Hưng liên thủ, cố ý sắp đặt dụ dỗ Mạc Thiếu đến khách sạn cứu Vân Lộ không? Ngươi rốt cuộc nhận của hắn bao nhiêu tiền? Kim Duyệt Nhi, ngươi nói năng chú ý một chút. Với thân phận của ngươi còn chưa có tư cách chất vấn ta. Hơn nữa, Mạc Thiếu, hắn đã cứu ta. Ta đã là tiểu nô lệ của hắn rồi. Ta làm sao có thể giúp người khác hại hắn chứ? Thật không biết xấu hổ. Nếu không phải ngươi gọi điện thoại cố ý để Mạc Thiếu biết chuyện của Vân Lộ, hắn làm sao có thể mắc mưu. Ta cũng là không còn cách nào khác. Vân Tuyết tỷ tìm ta, nói Vân Lộ bị bắt cóc. Ta nghĩ Vân Tuyết tỷ cũng không tiện nhờ Mạc Thiếu giúp đỡ. Ta đành phải tự mình gọi điện thoại cho Mạc Thiếu. Chủ nhân, xin lỗi, là ta hại người thành ra như vậy. Kim Duyệt Nhi, chủ nhân của ta rốt cuộc còn có thể trở lại bình thường không? Mạc Thiếu có thể trở lại bình thường không liên quan gì đến ngươi. Nếu việc này không liên quan đến ngươi, vậy thì cút đi. Bản công chúa bây giờ nhìn thấy ngươi là bực mình. Ta không, ta muốn ở lại chăm sóc chủ nhân của ta. Ngươi, một đại minh tinh, ở lại đây chăm sóc hắn. Ngươi còn thấy phiền phức của hắn chưa đủ nhiều sao? Không thể nhìn ra được. Tên phế vật này thật sự có người thèm muốn. Vân Tuyết, ngươi dám lợi dụng ta. Ta có lợi dụng ngươi sao? Ta đã từng nói rồi, không cho tên phế vật này đi giúp đỡ. Nó tự mình muốn đi. Ta có cách nào? Không ngờ 2 tỷ muội các ngươi lại không biết liêm sỉ như vậy. Tâm địa độc ác. Vân Uyển Uyển, ta đúng là mù mắt rồi. Vân Uyển Uyển, ta khuyên người tốt nhất nên tránh xa tên phế vật này. Cẩn thận Chu công tử nổi giận. Đại minh tinh như ngươi sẽ không còn nổi tiếng nữa đâu. Vân Tuyết, hôm nay ta sẽ thay Mạc Thiếu gia báo thù. Đánh ngỏm nó. Buông ta ra, thả ra. Con đàn bà đáng ghét. Hôm nay ta không tin chị không được ngươi. Hôm nay ta sẽ đánh ngỏm ngươi. Dừng tay. Ai cho phép các ngươi làm loạn ở đây? Còn thành ra thể thống gì nữa? Chu Tử Hưng, sao ngươi lại tới đây nữa? Âm hồn bất tán. Ta quyết định cưới Vân Lộ. Tại sao không được đến? Uyển Uyển, hôm nay là ngày tỷ tỷ Vân Lộ của ngươi và Chu công tử ngày lành tháng tốt, tổ chức tiệc cưới. Nếu ngươi còn làm loạn với ta thì cút ra ngoài cho ta. Vân Lộ, Chu Tử Hưng đối xử với ngươi như vậy, sao ngươi còn muốn gả cho hắn? Lời này của công chúa ta không thích nghe đâu. Ta đây gọi là yêu sâu nên mới hận sâu. Từ ngày hôm đó trở về, trong lòng ta cũng rất áy náy. Tại sao lại đối xử như vậy với một người phụ nữ yêu ta sâu đậm? Cho nên ta quyết định đau dài mới tỉnh ngộ, quyết định cầu hôn Vân Lộ lần nữa, để Vân Lộ gả cho ta. Vừa đúng lúc Mạc đại thiếu gia cũng ở đây, làm chứng hôn được không? Vân Lộ, ta sai rồi. Lần trước là ta không tốt. Ta hy vọng muội có thể cho ta thêm một cơ hội để ta yêu muội thật tốt. Vân Lộ, đừng tin hắn, không được gả cho hắn. Kim Duyệt Nhi, nếu ngươi còn nói bậy bạ thì cút khỏi Vân gia cho lão phu. Ta, đúng vậy. Muội muội ta và Chu công tử rất khó khăn mới đến được ngày hôm nay. Ngươi đừng nói bậy. Muội muội,
muội mau đồng ý với Chu công tử đi. Tôi đồng ý. Như vậy mới đúng. Lần này sẽ không còn ai quấy rầy muội nữa, phải không, Mạc đại thiếu gia? Xin lỗi, tôi quên mất. Mạc đại thiếu gia bây giờ là một tên phế vật, ngay cả việc vệ sinh cũng cần người chăm sóc rồi. Vân bá phụ, vị Mạc đại thiếu này dù sao cũng là ông tơ bà nguyệt giữa tôi và Vân Lộ. Tiệc cưới lần này nhất định phải dẫn theo. Thôi đừng dẫn theo tên phế vật này nữa, quá mất mặt. Nhất định phải dẫn theo. Mạc Thiên Phương, ta muốn người tận mắt chứng kiến ta làm nhục vị hôn thê của ngươi thế nào. Này con rể, có muốn bàn bạc lại không? Thiên Phương, tuy ngươi đã là một tên phế vật rồi, nhưng Vân gia chúng ta sẽ để tình bằng hữu trước đây, giữa hai nhà sẽ nuôi dưỡng người thật tốt. Đi thôi. Với tên phế vật này thì ngươi nói nhiều cũng vô ích, hắn ta đâu có nghe được. Thôi đi đi. Vân Lộ, ngươi thật sự không thể gả cho hắn. Vân Uyển Uyển, ngươi chăm sóc Mạc thiếu gia một chút. Chủ nhân, ngươi thật sự không nhớ Uyển Uyển nữa sao? Ngươi thật sự không nhớ Uyển Uyển sao? Mạc Thiên Phương, không ngờ ngươi lại vô dụng đến vậy. Ngay cả một trấn quốc chiến thần còn con cũng đánh không lại. Thế này còn kém xa Hạo Thiên Thần Vương nhiệm kỳ trước. Ta vốn còn mong ngươi và cả quốc đánh nhau để Nhật quốc chúng ta được hưởng lợi. Không ngờ ngươi lại khiến ta thất vọng đến vậy. Nhưng mà như vậy cũng tốt. Hạo Thiên Thần Vương của Hoa Quốc đã bị phế rồi, sẽ không còn ai có thể ngăn cản sự xâm lược của Nhật quốc chúng ta nữa. Này Lộ Lộ, muội xem ta mặc bộ nào đi dự hôn lễ của muội thì đẹp hơn, bộ này hay bộ này? Tùy tỷ đi, tỷ mặc bộ nào cũng đẹp. Muội sắp đến hôn lễ của muội rồi, muội đang nghĩ gì vậy? Tỷ, muội vẫn luôn cảm thấy có lỗi với Mạc Thiên Phương. Ta cảnh cáo muội đấy, muội đang gánh vác hy vọng Trấn Hưng Vân gia. Muội phải đặt toàn bộ tâm tư vào Chu công tử. Chu công tử lần này đã tha cho muội. Nếu muội còn dây dưa với Mạc Thiên Phương nữa thì sẽ không có kết cục tốt đẹp như vậy đâu. Kim Duyệt Nhi, ta đã nói với ngươi rồi, ngươi và tên phế vật này chỉ xứng đáng ở trong phòng của hạ nhân thôi. Cái phòng khách này là nơi ngươi được phép vào sao? Ta chỉ muốn tận mắt chứng kiến lúc Chu Tử Hưng lộ ra bộ mặt thật, cái bộ dạng khóc cha gọi mẹ đám các ngươi. Lúc đó sẽ không có ai đến cứu ngươi đâu. Ngươi đang nghĩ cái gì vậy? Sau khi Chu công tử cưới Vân Lộ, Vân gia sẽ bay lên như diều gặp gió mới đúng chứ. Ta còn quên nói với ngươi một chuyện. Chu công tử ấy thật sự có để dành một chỗ cho tên phế vật này trong tiệc cưới đấy. Đến lúc đó ngươi hãy đi theo tên phế vật này, tận mắt chứng kiến Vân Lộ nhà chúng ta tìm được hạnh phúc của riêng mình. Hạo Thiên Chiến Thần Hoa Quốc đã bị phế rồi. Hôn lễ lần này của Chu Tử Hưng sẽ là điểm đột phá của chúng ta. Yêu cầu thấp nhất cũng phải lấy mạng được mấy tên nhân vật quan trọng của chúng. Ta không tin hai nước bọn chúng không khai chiến. Vâng. Đời người đâu đâu cũng gặp nhau, vòng vòng vèo vèo mấy tháng, trải qua bao nhiêu sóng gió, cuối cùng hôn lễ của ta, Chu mỗ và Vân Lộ tiểu thư cũng được cử hành thuận lợi. Và tất cả những điều này đều nhờ công của Mạc đại thiếu, Mạc Thiên Phương. Nào, chúng ta hoan nghênh Mạc đại thiếu vào lễ đường. Mạc Thiên Phương, lại đây. Ta muốn nghe tận tai lời chúc phúc của ngươi dành cho hai chúng ta. Xin lỗi, ta quên mất là ngươi không nói được rồi phải không? Ngươi không xứng đáng nhận được lời chúc phúc của ta. Hóa ra ngươi nói được. Vậy thì thú vị hơn nhiều rồi. Chứ ta bắt nạt một kẻ câm như hến thì chán lắm.
Nào Mạc Thiên Phương, người hãy nói cho mọi người biết, hôm nay đến đây đều là danh nhân các giới ở Long Thị. Người nói cho mọi người biết ai mới là thiếu gia số 1 Long Thị. Chu Tử Hưng, người nghĩ chuyện này vẫn giống như 5 năm trước sao? Ta đã không còn quan tâm đến những thứ này nữa rồi. Danh hiệu thiếu gia số 1 Long Thị này, người muốn lấy thì cứ lấy đi, ta hoàn toàn không quan tâm. Người như vậy thì hết thú vị rồi. Người không biết ta là loại người nào sao? Cái gì người khác dâng tận miệng, ta lại không cần. Ngược lại thứ gì bên cạnh người khác, ta lại muốn cướp lấy. Người xem, thiếu gia số 1 Long Thị là của ta, nữ nhân của ngươi cũng là của ta. Nữ nhân này ta đã sớm không cần nữa rồi. Chu Tử Hưng, ngươi đã từng nói là ngươi yêu ta mà. Nha đầu ngốc, ta đương nhiên là yêu ngươi rồi. Nhưng chỉ cần là thứ của Mạc Thiên Phương thì ta đều yêu. Người đâu? Mang cái xe lan của hắn, vứt nó đi cho ta. Chu Tử Hưng, người dám? Ta đã nói rồi, chỉ cần là bất cứ thứ gì liên quan đến Mạc Thiên Phương, tất cả ta đều sẽ cướp và vứt đi. Ta muốn hắn ta như một con sâu bọ nằm bẹp dưới đất, nhìn ta và nữ nhân của hắn động phòng. Giờ Long Thị do ta định đoạt, ta muốn làm gì thì làm, ai dám phản đối? Đúng rồi, ta còn muốn nói với các ngươi một chuyện nữa. Từ hôm nay trở đi, quân chính 2 giới của Long Thị đều do ta, Chu Tử Hưng nắm giữ. Ca quốc vương tử Kim Hiền Dự cùng trấn quốc chiến thần cùng chúc Chu Tử Hưng tân hôn đại cát. Muội muội ngốc, hiện giờ Chu công tử thực lực cường đại, chớ đắc tội với hắn. Kim vương tử, Phác chiến thần, hai vị sao lại đích thân đến đây vậy? Đương nhiên là đến để tiếp nhận chiến quả của chúng ta. Ngươi có ý gì? Tiểu tử nhà Chu, ngươi nghĩ lão phu đến Hoa Quốc là để đón công chúa về nước sao? Thật ngây thơ, không có đủ lợi ích, lão phu không thể nào vượt ngàn dặm xa xôi đến Hoa Quốc của các ngươi. Là ta suy nghĩ không chu toàn. Nếu đã như vậy, 50 triệu đô la Mỹ coi như là chút thành ý tặng cho hai vị. Sao cơ? Long Thị của các ngươi nhiều sản nghiệp như vậy, chỉ đáng giá 50 triệu đô la Mỹ thôi sao? Ta muốn sản nghiệp trị giá 10 tỷ đô la Mỹ của Long Thị. Kim Hiền Dự, người đây là tống tiền. Đúng vậy, bổn vương tử chính là đang tống tiền. Dù sao thì hiện tại các ngươi cũng chẳng có ai có thể chống lại Phác chiến thần. Cho dù ta có tống tiền ngươi, cũng chẳng có ai dám ra mặt thay ngươi. Chuyện gì vậy? Trước đây ta vì muốn đối phó với tên phế vật nhà họ Mạc kia nên đã hợp tác với hai người này. Ai ngờ bọn họ lại đòi hỏi quá đáng. Chu công tử, nếu Long Thị các ngươi không đưa ra được, ta cũng không ngại đích thân ra tay cướp đoạt. Cướp? Đã được ta đồng ý chưa? Mạc Thiên Phương, người vậy mà vẫn có thể mở miệng nói không thể nào. Kẻ chúng cửu chuyển hóa thần hương, không thể nào tỉnh táo như vậy được. Hiểu rồi, lúc trước ngươi toàn là giả vờ. Ngươi không xứng là một võ giả chân chính. Bất kể ta có giả vờ hay không, chỉ cần ta còn một hơi thở, sẽ không cho phép bất cứ kẻ nào dám động đến Long Thị dù chỉ một chút. Chu công tử, Chu thị thủ, chẳng lẽ Long Thị các ngươi lại nghe lời một tên phế vật hay sao? Kim vương tử cần gì phải tức giận vì một tên phế vật chứ? Tên phế vật này chỉ là không cam tâm mất đi tất cả, mạnh miệng mà thôi. Người đâu? Kéo cái thứ phế vật này ra ngoài. Chu Tử Hưng, cho dù bây giờ ngươi lấy mạng ta, hai người bọn họ cũng sẽ không nương tay với ngươi. Ngươi không thể nào đáp ứng yêu cầu của hai người này. Nếu đem sản nghiệp Long Thị giao cho bọn họ cũng chẳng khác nào nhượng đất bồi thường. Vậy hai chúng ta sẽ trở thành tội nhân của Hoa Quốc. Điều đó không tùy ngươi quyết định. Không, Phác Phổ Thanh, ngươi dám đánh thúc thúc ta, chỉ hơi trừng phạt chút thôi. Chu công tử, nếu ngươi không đáp ứng yêu cầu của vương tử thì đừng trách lão phu sẽ đại khai sát giới. Kiều Thiên Long, ngươi không phải có thể đánh thắng lão già này sao? Giúp một tay, Kiều mẫu trọng thương chưa khỏi, không thể ra tay. Long Tiểu Vân đâu? Long Điển ngục trưởng khi trấn áp Thiên Lao bị người ta tập kích, tạm thời chưa tỉnh lại. Hôm nay chính là khởi đầu cho sự suy tàn của Hoa Quốc. Tai các người điếc rồi sao? Ta đã nói rồi, chỉ cần ta còn một hơi thở, sẽ không cho phép bất kỳ kẻ nào động đến một tấc đất nào của Long Thị. Vậy thì dễ thôi, lấy mạng ngươi trước. Phác chiến thần lấy mạng hắn đi. Không thể nào. Chiến thần chi lực, điều này không thể nào. Có gì không thể?
Đây chính là vị Hạo Thiên chiến thần chí cao vô thượng của Hoa Quốc. Chiến thần đến rồi. Xâm phạm Hoa Quốc ta, chán sống. Hạo Thiên thần vương. Sao có thể? Nếu ngươi là Hạo Thiên thần vương, sao có thể cam tâm làm con rể của Vân gia? Ta sở dĩ che giấu thân phận của mình là vì có kẻ dám toan tính phá hoại sự yên bình của Hoa Quốc ta, nên ta mới bất đắc dĩ phải che giấu thân phận của mình. Bây giờ những kẻ này đều đã lộ diện hết rồi, ta cũng không cần phải che giấu nữa. Phác Phổ Thành, ngươi quên năm xưa đã có giao ước với vị Hạo Thiên thần vương tiền nhiệm của Hoa Quốc ta sao? Suốt đời không được bước vào Hoa Quốc nửa bước. Nếu lão thần vương của các ngươi còn sống, lão phu có lẽ còn kiêng rẻ thân phận của ngươi. Giờ ngươi chỉ là một tên nhóc con, chưa dám máu đầu. Cho dù ngươi có được truyền thừa của thần vương thì đã sao? Lão phu ta không sợ ngươi. Hôm nay 4 đại chiến khu của các ngươi đều đã bị kiềm chế ở bên ngoài, không thể đến cứu ngươi. Hôm nay lão phu sẽ tự tay tiễn ngươi, vị Hạo Thiên thần vương của Hoa Quốc, về trời. Phác Phổ Thành, ngươi thật sự cho rằng Hoa Quốc ta không có ai sao? Thiên Lao Điển ngục trưởng Long Tiểu Vân, chiến thần cấp 2 của Hoa Quốc, bái kiến Hạo Thiên thần vương đại nhân. Hội trưởng Hội Thanh Long Kiều Thiên Long, chiến thần cấp 3 của Hoa Quốc, bái kiến Hạo Thiên thần vương đại nhân. Chu Trọng Phàm, Chu Tử Hưng, còn không mau bái kiến Hạo Thiên thần vương đại nhân được thôi. Thì ra các ngươi đều đang giả vờ. Chúng tôi chỉ muốn một phần sản nghiệp của Long thị mà thôi. Ngươi vẫn là kẻ đứng đầu Long thị, nhưng nếu tên ở rể này chính là Hạo Thiên thần vương thì ngươi thật sự sẽ ngỏm không có chỗ chôn. Thúc thúc, chúng ta phải làm sao? Có ta ở đây. Hạo Thiên thần vương của Hoa Quốc và Trấn Quốc chiến thần của Ca Quốc đại chiến mấy chục năm mới có một lần, ta sao có thể không đến? Ngươi nói đúng không, chủ nhân của tôi, Vân Uyển Uyển? Ta đã sớm nhận ra ngươi hành sự quỷ dị. Ngươi rốt cuộc là ai? Ngươi nếu không trúng độc thì hẳn đã sớm biết thân phận của ta rồi. Ta chính là chí cao chiến thần của Nhật Quốc, A Bộ Tình. Sao có thể như vậy? A Bộ Tình đã nổi danh hơn 10 năm rồi, sao có thể là một cô nương hơn 20 tuổi trước? Xem ra công lực của ngươi đã đạt đến cảnh giới có thể tùy ý thay đổi dung mạo rồi. Đáng tiếc là ngươi phát hiện quá muộn. Phác Phổ Thành cùng ta liên thủ tiễn hắn về trời. Cuồng vọng. Các ngươi người đông thế mạnh thì đã sao? Chẳng có ai vượt qua võ lực cấp chiến thần, căn bản không xứng làm đối thủ của truyền nhân Hạo Thiên thần vương Hoa Quốc ta. Sư phụ của ngươi cũng chính là Hạo Thiên chiến thần đời trước. Nói như vậy chẳng phải vẫn ngỏm dưới sự tấn công của tứ đại chiến thần sao? Ngươi đã lấy mạng cha ta, muốn báo thù, vậy thì phải xem ngươi có bản lĩnh đó không đã. Thần vương đại nhân, tôi xin được đấu riêng với nữ nhân này một trận. Công pháp của chúng quỷ dị, để chắc chắn vẫn là ta ra tay trước. Thủ hại cha không đội trời chung, ta nhất định phải lấy mạng nữ nhân này. Cho dù không lấy mạng cô ta được, ta cũng có thể nắm rõ được chiêu thức của cô ta. Vậy ngươi tự cẩn thận, nếu không địch lại lui về phía ta. Những người không liên quan hãy rời đi. Các ngươi không được đi, ở lại đây chờ thần vương đại nhân xử lý. Đến đây để ta lấy mạng ngươi, báo thù cho cha ta. Chỉ với tên phế vật ngươi cũng xứng gọi là cao thủ chiến thần sao? Hôm nay sẽ lấy ngươi làm gương. Quả nhiên là Hạo Thiên thần vương. Phác lão đầu còn chờ gì nữa? Chờ hắn đánh bại chúng ta từng người một sao? Được, mọi người cùng lên diệt trừ Hoa Quốc Hạo Thiên thần vương. Làm sao có thể? Hắn làm sao có thể một mình đánh lui 4 vị chiến thần chúng ta? Đây chính là ngay cả Hạo Thiên thần vương đời trước cũng chưa từng làm được. Hạo Thiên thần vương đời trước, hắn làm sao có thể bị nữ nhân đánh bại? Nếu không phải đại hạn của hắn sắp đến, chỉ còn lại chưa tới 1 phần công lực, thì lũ sâu mọt các ngươi
cũng xứng làm đối thủ của hắn sao? Long Tiểu Vân đem mấy người này áp giải vào Thiên Lao nghiêm ngặt canh giữ. Dạ. Kiều Thiên Long, ngươi mau chóng trở về Thanh Long hội, để thuộc hạ điều tra rõ ràng trong Long thị rốt cuộc còn bao nhiêu gián điệp ngoại quốc. Nếu có tình huống, mau chóng bẩm báo. Dạ. Chu đại công tử, cái vị trí Hạo Thiên Thần Vương này, ngươi có muốn đoạt lấy không hả? Thần Vương đại nhân, là tiểu tử có mắt như mù mạo phạm ngài. Cái đó, ngài xem trên mặt mũi sư phụ tôi, Bắc vực chiến thần, xin ngài tha cho tôi. Vân Lộ tôi không cần nữa, trả lại cho ngài. Chu Tử Hưng, ngươi thật ghê tởm. Đem tất cả sản nghiệp Chu gia các ngươi quyên góp cho Long thị. Được, bây giờ lập tức cút cho ta. Nể mặt sư phụ ngươi, ta tha cho hai người khỏi ngỏm. Đa tạ Thần Vương đại nhân. Đa tạ. Cút. Đi. Tiếc cái gì? Ngay cả ngươi cũng đồng tình với bọn họ sao? Ta tiếc hôn lễ bày trí tốt như vậy lại lãng phí. Nếu không muốn lãng phí, vậy thì tận dụng cho tốt. Kim Duyệt Nhi, nàng nguyện ý gả cho ta không? Ta thật sự có thể gả cho chàng sao? Ta chưa bao giờ nói lần thứ hai. Ta nguyện ý, ta đương nhiên nguyện ý.